Đồng hồ trên điện thoại hiển thị đã 7 giờ 30 phút, trên giường là một cặp nam nữ đang ôm nhau ngủ, cảnh tượng thật khiến người ta bỏng mắt. Lúc này cô gái mở mắt ra, nhìn thấy chàng trai bên cạnh, vội vàng lồm cồm ngồi dậy rồi túm lấy khăn che người chạy đi. Lục Cẩn Niên, nam chính của chúng ta cũng dần tĩnh lại, anh ôm đầu vì đau nhức, nhìn thấy hình bóng người phụ nữ chạy vào nhà vệ sinh. Anh sững người, anh nhớ lại những chuyện đã xảy ra vào tối hôm qua cùng với người con gái ấy, anh mở cửa bước vào, ép chặt cô gái vào tường. Kiều An Hảo, tôi không ngờ cô lại là loại người như vậy, không ngờ cô lại nhân lúc tôi uống say để chủ động quan hệ với tôi. Kiều An Hảo lúc này im lặng mở to mắt sững sờ, anh ta tiếp tục nói, nếu tôi nhớ không lầm thì đêm tân hôn cô tỏ ra thuần khiết lắm mà. Câu nói đầu tiên của cô với tôi là không cho tôi chạm vào cô, thế nào hả? Mới kết hôn 2 tháng mà cô đã thay đổi hoàn toàn, chủ động bò lên giường của tôi rồi sao? Hay là ngay từ đầu cô đã muốn lên giường với tôi? Kiều An Hảo càng thêm sợ hãi những lời nói đó. Cô lên tiếng nói, tôi muốn diễn bộ phim truyền hình Địa Lão Thiên Hoang. Câu nói khiến Cẩn Niên sững người bất ngờ. Anh biết đấy, tôi xuất hiện trước công chúng nửa năm rồi, nhưng vẫn chưa có vai diễn nào tốt cả. Anh được coi là ông trùm làng giải trí, nên chỉ cần anh nói giúp một câu thì nhất định là tôi sẽ được diễn Địa Lão Thiên Hoang. Cô cúi đầu nói. Còn tối hôm qua là hồi báo của tôi. Lục Cẩn Niên như chết chân tại chỗ, tay anh run run đưa về phía cô. Kiều An Hảo, cô muốn chơi quy tắc ngầm với tôi phải không? Được lắm, Kiều An Hảo. Nếu cô đã muốn chơi với tôi thì tôi sẽ để cho cô biết thế nào là địa ngục. Giờ đây chỉ còn lại Kiều An Hảo còn lại một mình trong nhà vệ sinh. Cô dựa vào tường, rồi từ từ tuột người ngồi xuống. Mình ngủ với anh ta để được diễn bộ phim đó sao? Chỉ là mình không dám nói cho anh ta biết rằng em yêu anh. Cô bật khóc nhưng không thể phát ra tiếng. Lục Cẩn Niên, em yêu thầm anh suốt 13 năm. Chuyển cảnh đến bên dưới khách sạn, trợ lý mở cửa cho Lục Cẩn Niên lên xe. Ngày kia sẽ bắt đầu quay ở Roma, ngài định bay vào sáng mai hay tối mai? Anh lạnh lùng đáp, trong hôm nay. Anh ta bất ngờ quay lại nhìn anh, hả, ngài đi ngay bây giờ à? Lục Cẩn Niên vẫn với thái độ lạnh lùng đó. Đúng vậy, ngay bây giờ. Vâng ạ. Anh lãnh đạm nhìn qua bên ngoài cửa như đang suy nghĩ điều gì đó. Sau đó nói với trợ lý, gọi điện thoại cho đạo diễn của bộ phim Địa Lão Thiên Hoang, tôi muốn bố trí một người mới vào đoàn làm phim. Trợ lý cũng ngay lập tức vâng lời. Chuyến bay của Lục Cẩn Niên cũng cất cánh rời đi ngay sau đó. 3 tháng sau, Kiều Kiều nhanh lên nào, đây là lần đầu tiên chúng ta tham gia một bữa tiệc mừng hoàn thành phim. Mặc dù là nhân vật không quan trọng lắm nhưng cũng tốt hơn ngàn lần so với những nhân vật mà cậu từng diễn. Kiều An Hảo mới nói, không biết là hắn phân phó hay đạo diễn bố trí. Người bạn thân này thắc mắc, Kiều Kiều à, rõ ràng là cậu là vợ của hắn. Hắn có thể làm cậu trở thành một siêu sao, thế mà lại chỉ để cho cậu diễn một nhân vật phụ. Kiều An Hảo ra dấu kêu cô nhỏ tiếng. Xuyệt, phải giữ bí mật chuyện mình kết hôn với hắn. Với lại cậu cũng biết là bất đắc dĩ lắm thì mình và hắn mới kết hôn với nhau, không có chút tình cảm nào. Trong đôi mắt cô có một cảm giác đau thương không thể tả. Cô bạn thân lại tiếp tục câu chuyện của mình. Ôi Kiều Kiều à, cậu nhìn mình xem, không làm thiên kim đại tiểu thư, lại chạy đi gia nhập cái làng giải trí đầy hỗn loạn này để làm gì? Kiều An Hảo đáp. Nếu mình nói, bởi vì không thể làm một đôi người yêu trong hiện thực cho nên muốn trở thành người yêu của hắn trong màn ảnh, thì cậu có cười mình không? Cô bạn thân nghe xong chỉ biết thở dài than ôi, Kiều Kiều à, mình nhớ lúc còn trung học thì hắn cũng tốt với cậu lắm mà. Tại sao khi lên đại học thì lại như hai người xa lạ vậy? An Hảo cũng không biết, mình chỉ biết lúc ấy hắn nói với mình. Cô kể lại, lúc anh ta đang ngồi trên ghế sofa cô đi lại, anh ta đã nói với cô, tôi có thể thích bất kỳ ai, nhưng người đó không phải là cô. An Hảo cầm ly rượu trên tay nói tiếp, mình rất muốn biết, rốt cuộc thì năm đó đã xảy ra chuyện gì. Bất ngờ cánh cửa mở ra, Lục Cẩn Niên bước vào buổi tiệc, cô bạn thân la lên là Lục Cẩn Niên. An Hảo bất ngờ quay người lại, hắn đang quay phim ở Roma mà. Lục Cẩn Niên đi vào khiến mọi người đổ dồn ánh mắt vào anh, không ngừng bàn tán. Đó là Lục Cẩn Niên kìa, Lục ảnh đế đó. Một cô gái bắt đầu luyên thuyên nói về anh. Lục Cẩn Niên là một truyền kỳ lớn trong làng giải trí đó, anh ấy dựng nghiệp bằng hai bàn tay trắng, lăn lộn trong làng giải trí 4 năm mới có chút danh tiếng. Trong số 10 bộ phim kinh điển nhất được bình chọn trên mạng internet, thì anh ấy là diễn viên chính của 6 bộ và diễn viên phụ của 2 bộ rồi. 3 năm trước, khi anh ấy mua Hoàn Ảnh, thì mọi người tưởng anh ấy sẽ phá sản, nhưng không ngờ 3 năm sau Hoàn Ảnh lại trở thành công ty điện ảnh và truyền hình lớn nhất nước. Anh ấy vừa đẹp trai vừa có tài, có diễn xuất tuyệt vời, thảo nào tất cả mọi người gọi anh ấy là quốc dân lão công. Kể từ khi anh ấy ra mắt công chúng thì vẫn chưa từng có một tin tức xấu hay scandal nào. Đúng là không thể tin được, đáng lẽ không kết hôn thì cũng phải có bạn gái, thế mà lại không có một chút tin tức gì về việc này cả. Đúng thế, không biết anh ta sẽ lấy ai. Nghe những điều này Kiều An Hảo chợt thay đổi sắc mặt, cô bạn thân liền quay qua hỏi cô, hắn về Bắc Kinh mà không gọi điện thông báo cho cậu à? Rốt cuộc thì cậu có phải là vợ của hắn không thế hả? Kiều An Hảo đáp, mình không biết. Cô nhớ lại câu nói anh đã nói với cô vào 3 tháng trước. Kiều An Hảo, nếu cô đã muốn chơi với tôi thì tôi sẽ để cho cô biết thế nào là địa ngục. Một người đi đến hỏi thăm Lục Cẩn Niên, giám đốc Lục, tại sao ngài lại tới? Sao ngài không thông báo trước để tôi phái người đi đón ngài? Kiều An Hảo lo lắng đôi má ửng đỏ mà quay người nói muốn đi vệ sinh.
nhưng chưa kịp đi, Lục Cẩn Niên đã quay người, anh đi đến đứng trước mặt cô. Kiều An Hảo bất ngờ nhìn anh, còn anh nhìn lại cô không chút cảm xúc. Kiều An Hảo mở lời xin chào, anh đưa mắt lạnh lùng nhìn cô không nói một lời nào, rồi quay người rời đi khiến cô vô cùng khó hiểu. Lục Cẩn Niên rời khỏi buổi tiệc, trợ lý chào Lục tiên sinh, không ngờ hôm nay ngài lại có hứng thú tới tham gia tiệc mừng hoàn thành bộ phim. Ánh mắt của Lục Cẩn Niên đầy sát khí nhìn về người trợ lý, anh ta đổ mồ hôi, sợ hãi cũng không dám nói thêm lời nào. Anh ta thầm nghĩ ngợi, đột nhiên nói tối nay muốn tới đây ăn tối, thế mà mới vào một lúc đã ra ngày rồi. Lục tiên sinh, 4 giờ nữa máy bay mới cất cánh, chúng ta tới sân bay ngay bây giờ sao? Lục Cẩn Niên nhìn ra bên ngoài, trời mưa rồi sao? Lục Cẩn Niên lúc này gương mặt đượm buồn nhìn từng giọt mưa nhẹ rơi bên ngoài, thứ tuyệt vời nhất không phải là trời mưa, mà là mái hiên mà anh đã đứng tránh mưa cùng với em. Anh nhớ lại lúc còn đi học cùng An Hảo trú mưa tại đây. Lục Cẩn Niên bất ngờ kêu dừng xe, trợ lý phanh xe lại. Anh khúm núm quay người lại hỏi, Lục tiên sinh có chuyện gì vậy? Chúng ta đăng ký chuyến bay lúc 12 giờ đêm, bây giờ chỉ còn 2 giờ thôi. Lục Cẩn Niên lại thay đổi ý muốn, tôi sẽ không bay vào đêm nay, chuyển thành sáng mai đi. Sự thay đổi thất thường của anh khiến trợ lý không thể nào đỡ nổi mà ngơ người ra. Kiều An Hảo lúc này cũng vừa hay đến nhà, cô bước vào trong vội cởi áo ra, nhìn ra phía bên ngoài cửa sổ, mưa to quá, có lẽ đêm nay hắn sẽ không về. Cô nhìn những hạt mưa đang rơi bên ngoài cửa sổ, cô bắt đầu nhớ lại lần đầu tiên mình gặp hắn, lúc ấy trời cũng mưa to như thế này, đó cũng là lần đầu tiên mình yêu một người. Chợt cô nghe tiếng lạch cạch vang đến, quay lại nhìn thì thấy Lục Cẩn Niên đang đứng trước mặt mình. Anh về rồi à? Lục Cẩn Niên không nói lời gì mà đi thẳng vào phòng, anh nằm lên giường. Kiền An Hảo cũng lo lắng không thôi, không biết anh đang suy nghĩ điều gì. Lục Cẩn Niên gói đầu lên hai tay nằm nhắm mắt, cô thì ngồi tại bàn trang điểm đang chảy tóc, nhưng ánh mắt không ngừng quay sát anh qua gương. Cô đưa tay chạm vào khuôn mặt trên gương, mà thực tế cô không dám chạm vào. Cô ôm một con gấu to đến nói với anh, em mua thứ này để không xảy ra chuyện như hôm đó. Lục Cẩn Niên chỉ liếc nhìn một cái, thế rồi hai người ngủ cùng nhau, chính giữa được ngăn cách bởi chú gấu. Cô nằm xoay người về bên kia, hai mắt mở to không ngủ được. Lục Cẩn Niên cũng vậy, anh cũng chưa thể nào ngon giấc. Anh lồm cồm ngồi dậy, rồi đi đến bến cửa sổ mở cửa ra, anh châm điếu thuốc hút. Kiều An Hảo nằm trên giường nhưng suy nghĩ luôn hướng về anh, hắn đang hút thuốc à? Mình nhớ rõ là hắn không hút thuốc mà, hắn bắt đầu hút thuốc từ lúc nào vậy? Bên ngoài căn biệt thự, cơn mưa vẫn cứ thể trút xuống. Kiều An Hảo đang nhắm mắt ngủ thì bất ngờ Lục Cẩn Niên túm lấy cánh tay của cô rồi quát lớn, cô đang định câu dẫn tôi lúc tôi đang ngủ phải không? Thế nào, vừa mới diễn xong một bộ phim truyền hình mà đã muốn dùng thân thể mình để đổi lấy bộ phim thứ hai sao? Kiều An Hảo liền cất tiếng chối bỏ lời nói vô căn cứ đó, tôi không có ý đó. Lục Cẩn Niên liền trố mắt nhìn cô, không có sao, không ngờ Kiều tiểu thư còn giỏi cả nói dối nữa, không biết người nào thừa dịp tôi say rượu rồi bỏ lên giường của tôi. Nếu tôi nhớ không lầm thì đêm hôm đó người ấy đã chủ động trước, đồng thời luôn miệng cầu xin tôi ngủ với cô ta. Kiều An Hảo chỉ cúi gằm mặt không nói nên lời, mặc cho anh đang nắm chặt lấy tay cô. Kiều An Hảo sau một hồi mới nói được vài câu, thật sự là tôi không có ý định câu dẫn anh, tôi chỉ lỡ tay chạm vào anh trong lúc đang ngủ. Lục Cẩn Niên vứt tay cô ra lạnh lùng nói, tốt nhất là những gì cô nói là đúng, tuy nhiên tôi nói cho cô biết, mặc dù cô là người bắt đầu trò chơi này, nhưng tôi mới là người quyết định xem chơi như thế nào. Lục Cẩn Niên quay người đi, có lẽ cô đã được một số thứ cô muốn bằng việc đánh đổi thân thể của mình cho tôi, nhưng điều kiện tiên quyết là tôi có muốn ngủ với cô hay không. Nếu tôi không muốn thì cho dù cô có cầu xin tôi như lần trước thì tôi cũng sẽ không chạm vào cô, dù chỉ là một ngón tay. Kiều An Hảo ngồi im lặng trên giường, còn Lục Cẩn Niên rời đi được vài bước thì trên khuôn mặt đã bắt đầu thay đổi, nó càng trở nên khó coi hơn. Anh dường như có nút thắt gì đó trong lòng mà không gỡ được, nên mọi thứ anh làm Kiều An Hảo không thể nào có thể hiểu được. Kiều An Hảo chóng tay chỉnh tư thế ngồi lại, cô lấy con gấu bông đặt qua một bên, tay cô đặt lên khăn trải giường phía anh nằm, trên khăn trải giường còn hơi ấm của hắn, còn có cả mùi trên người hắn. Cô vùi mặt vào chiếc gói anh đã nằm, cho dù hắn nói với mình lời tàn nhẫn, có ác độc đến mức nào thì mình vẫn thích hắn vô cùng. Cô dằn vặt tự trách mình, tại sao vậy chứ? Tại sao mình và hắn lại trở thành thế này? Cô nhớ lại thời gian lúc đầu khác hẳn so với bây giờ. Gia Mộc, Hứa Gia Mộc. Anh ta quay lại nhìn rồi nói, Kiều An Hạ, em gọi to quá đấy. Kiều An Hảo bên cạnh nhẹ nhàng cất tiếng chào Gia Mộc ca. Hứa Mộc ca mới nói, phải dịu dàng như An Hảo mới tốt. Lúc này Gia Mộc đưa tay về người bên cạnh, giới thiệu với hai em, đây là anh trai của anh, Lục Cẩn Niên. Đây là khoảnh khắc Lục Cẩn Niên và Kiều An Hảo gặp nhau. Cô đỏ mặt nhìn anh mà chào. Gia Mộc cười nói, đây là Đại Kiều và Tiểu Kiều mà mọi người thường nhắc tới, sau này chúng ta sẽ học cùng một trường đó. Cô bé Kiều An Hảo ngây ngô lúc này đã chìm vào tình yêu. Cô viết tên Lục Cẩn Niên lên tập của mình, chống tay lên cằm mà nghĩ ngợi, thì ra hắn là anh trai của Hứa Gia Mộc, nhưng mà hình như hắn không nhớ chuyện ngày hôm ấy, lúc hai người gặp nhau dưới mái hiên đợi xe buýt. Trong một ngày mưa lớn, Kiều An Hảo cứ suốt ngày thẫn thờ mong nhớ đến Lục Cẩn Niên. Lục Cẩn Niên, thì ra tên của hắn là Lục Cẩn Niên. Sáng ngày hôm sau ở trường học, Kiều An Hạ đi đến hỏi Kiều An Hảo, Kiều Kiều,
Văn lý chia làm 2 khoa, cậu chọn khoa gì? Cô đáp tất nhiên là lý rồi. An Hạ bất ngờ, hả gì chứ, mình có nghe lầm không thế, cậu mà lại chọn lý á? Ôi, mình chọn văn rồi. Kiều An Hạ cười hì hì, mình sẽ cố gắng phấn đấu. Trong lòng cô đang nghĩ đến một người, bởi vì Gia Mộc nói Cẩn Niên chọn lý khoa, sau khi chia khoa sẽ chia lại lớp học cho nên tiếng gào thét của nữ chính của chúng ta, chỉ cần kết quả thi của mình cao thì mình sẽ được học cùng lớn với Lục Cẩn Niên thôi. Đúng lúc phía bên ngoài của sổ Lục Cẩn Niên đã bắt gặp được khoảnh khắc cô cười tươi như vậy, sau đó anh âm thầm rời đi. Kiều An Hảo đi ra sân trường, nhìn thấy bọn họ đi chơi bóng rổ, cô lôi An Hạ theo, chúng ta tới sân thể thao đi, cậu thích thể thao từ lúc nào thế? Hì hục một lúc thì hai người họ đã đến sân bóng rổ, vừa đúng lúc bóng rổ bay vào lưới, là Lục Cẩn Niên đã ghi bàn, anh di chuyển nhanh nhẹn, chơi vô cùng giỏi. Nhìn dáng vẻ này khiến Kiều An Hảo càng thêm yêu say đắm, cô mỉm cười tươi rói, sau này chiều nào mình cũng chạy bộ, cậu chạy một mình đi, mình không chạy đâu. Hứa Gia Mộc hỏi anh sao thế? Anh đáp không có gì, một ngày mới nữa tại trường học, bây giờ bắt đầu bỏ phiếu nha. Gia Mộng chống tay nói, ai thèm tham gia loại bình chọn nhàm chán này, anh cũng thế phải không? Nhưng bất ngờ là Lục Cẩn Niên lại đưa tay bỏ phiếu vào thùng, anh cũng bỏ phiếu à? Gia Mộc hớn hở hỏi anh bỏ phiếu cho ai thế? Lục Cẩn Niên chỉ im lặng nhìn ra ngoài cửa sổ, chiếc thùng phía trên tay của người đó, khi chúng ta nhìn vào trong, chiếc phiếu của Lục Cẩn Niên vậy mà là tên Kiều An Hảo. Lục Cẩn Niên nở một nụ cười hiền hòa. Lục Cẩn Niên rõ là tay đang cầm quyển sách mà mắt cứ dán chặt vào người An Hảo, nhìn bộ dạng cô nhóc đang đau đầu với đống kiến thức khiến cho anh đưa ra một quyết định thật điên rồ. Rất nhanh ngày kiểm tra đã đến, giám thị thông báo, thời gian còn 30 phút, các em hãy kiểm tra kỹ bài thi trước khi nộp. Chỉ thấy Lục Cẩn Niên ngồi thẫn thờ nhìn ra ngoài cửa sổ, tay cầm cây viết không ngừng xoay, và thế là kết quả đã có, được treo lên bảng lớn của nhà trường. An Hảo hồi hộp nhìn vào kết quả, sau đó không nhịn được la lớn, sau đó quay sang đập tay với bạn thân, oa Kiều Kiều, lần này cậu gặp may rồi, đã biết được kết quả. An Hảo đã có thể mỉm cười thở phào nhẹ nhõm, cũng không muốn nán lại lâu, vừa bước ra khỏi cửa ngay khúc hành lang đã gặp Gia Mộc, anh ta đưa tay vẫy chào cô mặt hớn hở, An Hảo chúc mừng em, lần này em học cùng lớp với anh rồi. Thấy người cô liền hỏi, anh Gia Mộc, Lục Cẩn Niên đâu rồi? Gia Mộc vẻ mặt nghiêm trọng đưa tay gãi gãi đầu, không biết anh ấy làm bài thế nào mà lại bị phân đến lớp số 3. Cô bạn tóc ngắn của cô nghe đến lớp mình chỉ tay vào bản thân cười ngốc, đó là lớp của em. An Hảo không hiểu hả lên một tiếng, sau đó mới hốt hoảng la lớn, hả? Bên này tâm trạng của Lục Cẩn Niên thì lại không được vui vẻ như vậy, xung quanh anh toát ra vẻ u ám khó tả. Anh cúi gằm mặt lủi thủi đi vào lớp được phân. Mấy bạn nữ vừa thấy Lục Cẩn Niên liền lập tức bay tới không ngừng tấn công. Oa Lục Cẩn Niên học cùng lớp với mình, nhưng ai kia chỉ một bộ dạng giả điếc giả câm, giả chết nằm oạt xuống bàn coi như chưa từng nghe thấy. Đến giờ học chuông báo hiệu đã reo, An Hảo cũng phải quay về lớp của mình, chỉ là trên đường gặp vài sự cố khá phức tạp. Cô ôm bụng chán đổ mồ hôi hột, xui xẻo quá, tại sao tháng này lại đau thế này? Đột nhiên từ phía sau một bàn tay nắm lấy cánh tay cô, An Hảo nheo mắt hóa ra là Lục Cẩn Niên. Anh thấy sức khỏe cô không ổn liền bế cô chạy đến phòng y tế, một bên chăm sóc, một bên vẫn ôm cuốn sách đọc. Từ ngoài cửa một cô gái tóc ngắn, trên tóc còn thắt một cái nơ đột nhiên xuất hiện, vừa nhìn thấy anh cô ta đã kinh ngạc gọi tên Lục Cẩn Niên, sau đó chạy lại chỗ anh. Vừa nhìn thấy cô ta mặt An Hảo đen lại, cô ấy là ai? Cả hai người trao đổi một số thứ trông có vẻ rất vui. Xong xuôi hết cô ta quay lưng ra về, còn không quên nhìn anh nở nụ cười. Lần sau mình lại tới, căn phòng lại trở về yên tĩnh vốn có. An Hảo không nhịn được tò mò liền hỏi, cô ấy là bạn gái của cậu à? Lời vừa thốt ra, An Hảo liền biết mình lỡ lời, tiêu rồi, tại sao mình lại hỏi câu hỏi như thế? Không biết hắn có nghĩ mình là một cô gái lắm chuyện không? Dù sao lời nói thốt ra như bát nước đổ đi khó hốt lại được. Cô tự trách bản thân không ngừng vò đầu bứt tóc. Tại sao lại nông nổi như vậy a? Thì Lục Cẩn Niên đột nhiên lên tiếng, không phải, lớp tôi sắp có hoạt động, tôi và cô ấy phụ trách hoạt động đó. Nhận được câu trả lời thỏa đáng, An Hảo mừng thầm trong bụng, thở hắt một hơi, được một lúc thấy cô đã không có gì đáng ngại, anh đưa cô rời khỏi phòng y tế. Trước khi tạm biệt nhau, An Hảo lấy trong ví ra tờ 50 tệ đưa cho anh và nói, Lục Cẩn Niên cảm ơn cậu rất nhiều, mình trả cậu tiền thuốc men lúc nãy. Anh quay đầu liếc nhìn một cái, gương mặt trầm xuống không nói gì, lạnh lùng quay lưng bỏ đi. An Hảo đứng nhìn bóng lưng anh xa dần, mà trong đầu tràn đầy nghi hoặc, ủa, là chuyện gì vừa mới xảy ra a? Mình lại chọc gì anh ta rồi? Đi đến khúc hành lang lớp học, Lục Cẩn Niên lại gặp lại cô gái tóc ngắn thắt cái nơ trên đầu ban nãy. Cô ta vẫy tay nhiệt tình chào anh. Lục Cẩn Niên, đúng lúc tâm trạng đang không vui, anh trực tiếp đem cô ta làm bia đỡ đạn, sau này đừng nói chuyện với tôi nữa. Thái độ thay đổi chóng mặt, tính tình thất thường, khiến cho cô ta cứng đơ người nghiến răng. Loại người gì mà? Hoàng hôn của buổi chiều buông nhẹ xuống, nơi ô cửa sổ còn sót lại chút tia nắng dọi vào căn phòng, ngọn gió cũng theo đó thổi đến làm cho màn che cửa sổ bay phất phới. Trên bàn tấm hình hai đứa trẻ tầm trạc tuổi nhau, một cậu nhóc tóc nâu gương mặt cười vui vẻ khoác lấy tay người kia còn tạo dáng chụp ảnh. Khác với vẻ vui mừng, cậu nhóc có máu tóc xanh nổi bật, ánh mắt buồn rười rượi, gương mặt ảm đạm vô hồn không chút cảm xúc,
in trên tường cái bóng kéo dài thành vệt đen. Cậu nhóc tóc xanh đó đang thẫn thờ đứng nhìn bức ảnh trên bàn, nhớ lại lời nói của hai cô giúp việc khi nãy, đây chính là đứa con tư sinh nó. Một thím trông đã lớn tuổi tóc bạc phơ ghé tai cô kia thủ thỉ, suýt đừng nhắc đến người phụ nữ đó, bà chủ mà nghe thấy chúng ta sẽ bị ăn mắng đấy. Cô giúp việc kia còn trẻ cau mày khó hiểu. Nhưng mà tiểu minh tinh đó đã chết rồi, mà Hứa tiên sinh cũng không nhận cậu ta. Bà thím mỉa mai, ôi cô thì biết gì, Hứa tiên sinh không có chút tình cảm gì với tiểu minh tinh đó, chỉ là lỡ uống say thôi. Cậu ta là vết nhơ lớn nhất trong đời của Hứa tiên sinh, Hứa tiên sinh không muốn cậu ta tồn tại trên đời. Nếu không phải lão gia tử già rồi nên nhớ con cháu, thì làm gì có chuyện Tết năm nào cũng phái người đến đón cậu ta về ăn cơm. Lời nói của hai người giúp việc không kiêng dè đều bị nhóc con nghe thấy hết. Xét về thân phận cậu cũng được coi là cậu cả lớn trong gia đình, nhưng hẳn là hữu danh vô thực đi. Cậu nhóc tóc nâu thấy cậu đến vui mừng chạy ra đón gọi một tiếng anh ơi, sau đó hướng về phía sau nói, ba ba anh ấy về rồi. Nhóc con có chút dè chừng thốt lên, ba ba. Chỉ hai chữ ngắn gọn lại có thể khiến cho bà phu nhân kia nổi trận lôi đình. Bà ta trợn mắt nhìn cậu đay nghiến, câm mồm, ai cho phép mày gọi ba ba. Thản nhiên kéo cậu nhóc tóc nâu vào lòng nói tiếp, lúc trước chính mẹ của mày đã hứa không cho mày bước chân vào cửa Hứa gia, không nhận tổ quy tông, không nhận sản nghiệp của Hứa gia, thì ta mới đồng ý ký cho gia tộc của chúng ta cứu mạng mày. Mày nghĩ mày là ai? Mày chỉ là một đứa con tư sinh danh bất chính ngôn bất thuận. Nhìn vào màn hình cây ATM, con số 78.943 hiện rõ mồn một. Lục Cẩn Niên thẫn thờ nhớ lại chuyện trước kia mà tự thấy thương cho bản thân mình. Anh rút thẻ, sau đó đến phòng giáo viên gặp thầy. Vừa nhìn thấy anh, thầy đã hỏi ngay, Lục Cẩn Niên nghe nói em bị những người tìm kiếm ngôi sao chú ý. Đúng là sự hào nhoáng của làng giải trí có sức hấp dẫn rất lớn, nhưng nó sẽ ảnh hưởng đến việc học tập. Tôi nhớ không lầm thì nguyện vọng của em là thi vào trường cấp A. Thầy giáo nhíu mày nói tiếp, tôi thấy công việc làm thêm của em cũng đã chiếm rất nhiều thời gian, em vẫn kiên trì gia nhập vào làng giải trí sao? Nghe thầy nói vậy, bàn tay đang cầm thẻ ngân hàng của anh bỗng siết chặt. Lục Cẩn Niên nhìn đối phương kiên định, em cần tiền. Bà của Lục Cẩn Niên với gương mặt phúc hậu, bà nở nụ cười chào đón anh trở về. Cẩn Niên, cháu đi học về rồi à? Anh im lặng nhìn bà tiến đến đưa hộp cơm mang theo cho anh và hỏi thăm đôi lời. Dạo này cháu về càng ngày càng muộn, cháu đang làm thêm phải không? Bà có nấu một chút canh đấy, cháu uống ngay đi kẻo nguội. Anh nhận lấy lễ phép đáp, cảm ơn bà. Nét chân chim cùng nỗi buồn không thể giấu trên khuôn mặt người bà. Bà thương cảm cho đứa cháu tội nghiệp nói, số tiền mà mẹ cháu để lại đủ để chi tiêu vài năm nữa cơ mà, tại sao cháu lại phải làm lụng khổ cực thế chứ? Nếu cháu cần tiền thì bà có một ít tiền tiết kiệm. Lục Cẩn Niên bình thản quay lại đáp, không cần đâu ạ, cháu sẽ tự nghĩ biện pháp. Sau đó anh rời đi để lại người bà cô quạnh ngóng theo. Ôi, nếu lúc trước cháu không đăng ký học cái trường đắt đỏ này thì tại nơi khác. Một hộp quà được gói cẩn thận đưa đến. Gia Mộc gãi gãi đầu cười cười nói, cảm ơn anh. Nếu hôm nay tiệc sinh nhật của Kiều An Hảo mà không có chiếc bánh gato thiên nga đen này thì An Hảo lại nổ giận đùng đùng cho mà xem. Từ trong túi cậu nhóc lấy ra chiếc thẻ ngân hàng, thẻ của em này. Nhóc cầm hộp quà chợt nhớ ra, tiện thể mua thêm vài món quà tặng. Nhân viên đưa ra một túi đồ và nói, đây là quà của quý khách. Cậu nhóc ngỡ ngàng nhìn tổng bill. Ủa? Cậu vội quay lại gọi Cẩn Niên, anh không dùng thẻ của em để thanh toán tiền bánh à? Nhóc nhìn hộp quà trong tay thầm nghĩ, chiếc bánh này giá mấy vạn cơ mà. Tiệc barbecue được diễn ra, mấy cái xiên nướng trên vỉ bốc mùi thơm ngon ơi là ngon. Gia Mộc cùng Cẩn Niên túc trực canh đồ nướng, tiện thể Gia Mộc bắt chuyện. Trước kia có gọi thì anh cũng không tới mấy bữa tiệc sinh nhật như thế này, tại sao lần này anh lại hăng hái thế? Cẩn Niên ngoảnh đầu lại nhìn, ánh mắt anh đang hướng đến An Hảo, người đang vui đùa cùng bạn bè cũng là nhân vật chính bữa tiệc. Triệu Manh bỗng cất tiếng hỏi, An Hảo, sau này cậu định học trường đại học nào? An Hảo suy nghĩ đáp, mình vẫn chưa xác định, có lẽ là Hàng Châu. Mình thích thành phố đó, nó rất đẹp. Triệu Manh hào hứng nói, mình thì lại thích Thượng Hải. Đột nhiên Triệu Manh chạy đến bên Gia Mộc hỏi, Hứa Gia Mộc, theo cậu thì Lục Cẩn Niên sẽ học trường đại học nào? An Hảo cố vảnh tai nghe ngóng thông tin. Gia Mộc đáp, đại học A. Mình nhớ anh ấy nói muốn học trường đại học A giống như mình. An Hảo nghe xong có chút giật mình. Hả? Sau hôm đó cô điên cuồng ôn tập đến mức quên mình. Má ơi, tại sao lại là đại học A? Đó là trường đại học nổi tiếng nhất nước, thì vào đó có đơn giản như thi phân ban đâu. Nhưng vì Lục Cẩn Niên, cô quyết tâm lấy lại tinh thần tự khuyến khích bản thân. Kiều An Hảo bắt đầu từ hôm nay, ngoại trừ ăn cơm và ngủ ra thì tất cả thời gian sẽ dành cho học tập. Mày phải biến tưởng niệm thành động lực, chỉ cần có thể tiếp cận hắn thì có phải trả giá như thế nào cũng không do dự. Sau một thời gian dài cuối cùng cũng đã có kết quả thi rồi. Trong phòng Gia Mộc chóng tay xem điểm số, không khỏi buông lời khen An Hảo, Kiều Kiều, anh phải nhìn em bằng con mắt khác đấy. Không ngờ thành tích của em lại chỉ thấp hơn anh 1 điểm. An Hảo háo hức nói, Lục Cẩn Niên thì sao? Gia Mộc chăm chú nhìn màn hình máy tính đáp, anh ấy thì tất nhiên là giỏi rồi, anh ấy còn cao hơn anh 10 điểm đấy. Cô mừng thay cho Lục Cẩn Niên, hay, trong lòng cô đang vô cùng vui sướng. Hay quá, thế là cũng đủ điểm vào đại học A, thật tuyệt vời. Gia Mộc thấy thái độ của cô thắc mắc hỏi, Kiều Kiều ngốc, có gì đâu mà vui vẻ như thế. Cô không trả lời lúc này, chỉ vẫn còn chìm đắm trong suy nghĩ bản thân.
Cuối cùng thì ước mơ của mình cũng thành sự thực, thời gian thấm thoát trôi qua, ngày nhập học cũng đã đến. An Hảo tay xách nách mang đồ đạc vào trường, Hứa Mộc ca, Lục Cẩn Niên đâu, cậu ấy không đi với anh à? Gia Mộc làm vẻ mặt ngây thơ vô số tội nói, anh ấy à, anh ấy không thi vào đại học à, anh ấy thi Hàng Châu. An Hảo nghe tin như sét đánh ngang tai, cơ thể như hóa đá, miệng không nói thành lời, cái gì? Trong khi đó tại nơi khác, Lục Cẩn Niên thất thần đứng trước đại học Hàng Châu, anh lực bất tòng tâm, bàn tay chẳng còn sức, hành lý liền rơi xuống. Trở về mấy ngày trước, anh đến gặp Gia Mộc hỏi chuyện. Em nói gì? Kiều An Hảo báo danh vào đại học A. Gia Mộc khẳng định, đúng thế, giống như em. Tại sao anh lại báo danh vào Hàng Châu? Anh nói anh muốn thi vào đại học A mà. Lục Cẩn Niên như chút hết sức lực, gương mặt hiện lên nét u sầu, lời nói cũng chẳng rõ ràng. Anh, Hàng Châu gần với Hoàng Điếm, nên sẽ tiện lợi cho việc quay phim hơn. Trở lại hiện tại, Gia Mộc giải thích, lúc nghỉ hè thì được những người truy tìm ngôi sao coi trọng, cho nên bây giờ phải đến Hoàng Điếm đóng nhân vật phụ. Nếu học ở đại học A thì đi lại sẽ vất vả hơn nhiều. Anh của anh nói như thế đấy. Cả hai chán nản ngồi thụt xuống. Cuối cùng sự nỗ lực của cả hai để có thể học cùng trường bấy lâu đều coi như đổ sông đổ bể cả. Bạn có biết cảm giác sét đánh ngang tai như thế nào không? Có lẽ mình và Lục Cẩn Niên chính là hai người trời sinh không có duyên phận với nhau. Ba người Kiều An Hạ, Kiều An Hảo và Hứa Gia Mộc gặp nhau. Hứa Gia Mộc hỏi Kiều An Hạ. An Hạ cảm thấy học đại học tại Thượng Hải như thế nào? An Hạ đáp, ôi chẳng khác gì Bắc Kinh. Thành phố lớn chẳng có gì thú vị cả. Phải rồi, kỳ nghỉ này chúng ta tới Hàng Châu đi. Lục Cẩn Niên đang ở đấy phải không? Hứa Gia Mộc, anh nhớ hẹn cậu ấy. Hứa Gia Mộc liền đáp, không thành vấn đề. Kiều An Hảo nghe vậy đỏ mặt nghĩ, hay quá, cuối cùng cũng được gặp Lục Cẩn Niên. Thế là ba người cùng tới Hàng Châu. Kiều An Hạ nói với Kiều An Hảo, hiếm khi mới tới đây, chúng ta nhất định phải ăn chơi cho Gia Mộc táng ra bại sản mới được, dù sao anh ấy có tiền mà. Lục Cẩn Niên thấy ba người họ vui vẻ như vậy thì gọi điện nói, tôi chấp nhận làm diễn viên đóng. Thế mà anh nói, người ở đầu dây kia bảo, cậu cần phải biết rằng công việc này rất nguy hiểm. Lục Cẩn Niên đáp, không sao. Sau đó Kiều An Hạ nói, chúng ta trao đổi địa chỉ QQ đi, sau này liên lạc sẽ tiện lợi hơn. Kiều An Hảo nói với Lục Cẩn Niên, sau này bọn mình lại tới Hàng Châu thì cậu mời bọn mình đi ăn nhé. Lục Cẩn Niên gật đầu, thế là trong suốt 4 năm đại học từ Bắc Kinh tới Thượng Hải, lại từ Thượng Hải đến Hàng Châu có bao nhiêu tấm vé máy bay, thì đồng nghĩa với nó là số lần bọn họ gặp nhau, cho đến lần cuối cùng, Kiều An Hảo gọi điện cho bạn bảo, ủa, cậu đi Pháp à? Đầu dây kia đáp, ôi, sao cậu không nói sớm, mình không biết là cậu đến, nên đã hẹn với bạn học rồi. Kiều An Hảo cảm thán, làm thế nào bây giờ? Mình không quen Thượng Hải. Đầu dây kia nói, hay là cậu tới Hàng Châu với Lục Cẩn Niên. Kiều An Hảo lên xe rồi suy ngẫm, tìm lý do gì để gặp hắn bây giờ. Thế rồi cô kiểm tra túi xách, chợt nhận ra mất ví tiền. Cô thầm nghĩ, quá tốt, mình chưa bao giờ cảm thấy may mắn vì mất ví tiền như bây giờ. Lục Cẩn Niên gọi điện cho cô hỏi, cậu đang ở đâu? Kiều An Hảo đáp, trạm xe. Lục Cẩn Niên dặn dò cô, đừng yên ở đấy, đừng đi đâu cả, mình sẽ tới ngay. Cúp máy, Kiều An Hảo vui vẻ nghĩ, cảm ơn người đã trộm ví tiền của mình. Trộm đúng lúc lắm. Kiều An Hảo thấy Lục Cẩn Niên chạy vội đến thì kinh ngạc, Lục Cẩn Niên, chẳng lẽ cậu đang đóng phim? Lục Cẩn Niên đáp, để mình đưa cậu đến nơi ở. Kiều An Hảo liền bảo anh, mình mất cả chứng minh thư rồi nên không thuê phòng. Lục Cẩn Niên gật đầu, được, thế thì tới phòng mình đang thuê vậy, cậu tắm đi, mình quay lại ngay. Ngay khi Kiều An Hảo đi ra thì thấy Lục Cẩn Niên đặt đồ ăn lên bàn bảo cô, ăn thôi, tối nay mình sẽ ngủ ở ký túc xá của trường. Kiều An Hảo vội kéo áo anh nói, mình sợ ở một mình. Thế là hai người ngủ chung một phòng. Kiều An Hảo ngủ trên giường, còn Lục Cẩn Niên ngủ dưới đất. Nửa đêm, Lục Cẩn Niên ngồi dậy nhìn ngắm Kiều An Hảo rồi hôn má cô, nghĩ, đây là lần đầu tiên anh được ở cùng phòng với em. Kiều An Hảo, có lẽ em không biết rằng anh thích em từng rất lâu rồi, anh nhất định sẽ chăm sóc cho em. Sau đó, Kiều An Hảo hỏi Triệu Manh, ý của cậu là cậu ta thích mình? Triệu Manh đáp, tất nhiên rồi, thường thì một cô gái và một chàng trai ở chung một phòng mà không phát sinh chuyện gì, thì nếu không phải chàng trai đó thích cô gái, không muốn khinh nhờn cô ấy, thì là giới tính của anh ta có vấn đề. Kiều An Hảo nghe vậy cũng hy vọng, có lẽ Lục Cẩn Niên thật sự thích mình, nếu không tại sao cậu ấy lại bỏ cả công việc để tìm mình, lại còn quan tâm chăm sóc mình như thế. Thế là cô liền nói, mình quyết định mình sẽ viết một bức thư tình thổ lộ tình cảm với cậu ấy. Triệu Manh ủng hộ cô, Kiều Kiều cố lên. Kiều Kiều viết thư xong thầm nghĩ, nhưng mà nhắc tới việc viết thư, mình từng tận mắt nhìn thấy Lục Cẩn Niên ném thư tình của một bạn nữ vào sọt rác, chẳng lẽ bức thư của mình cũng sẽ bị ném vào sọt rác trước khi nó được đọc? Đúng rồi, mình sẽ đưa cho Hứa Gia Mộc xem trước để cậu ấy kiểm tra thử xem. Kiều An Hạ kinh ngạc hô lên, hả, cái gì? Sau này con phải lấy Hứa Gia Mộc. Kiều tiên sinh nói, An Hạ à, Kiều gia của chúng ta và Hứa gia vẫn thường xuyên là thông gia với nhau. Hứa gia gia đại nghiệp đại, mẹ Kiều cũng bảo, Hứa Gia Mộc lại là con trai độc nhất, có thể nói Hứa Gia Mộc là một đối tượng vô cùng tốt để lấy làm chồng. Kiều An Hạ lẩm bẩm, nhưng mà con vẫn luôn coi Gia Mộc là một người bạn, không có chút tình cảm nam nữ nào.
Rồi cô vừa đi vừa nghĩ, chẳng lẽ bố mẹ sẽ bắt mình lấy Gia Mộc, mình có nên ra nước ngoài du học, rồi trốn ở đấy 8 năm 10 năm không nhỉ? Bỗng Kiều An Hạ nghe được tiếng Kiều An Hảo nói, Gia Mộc em muốn anh giúp em một chuyện, nhưng anh phải giữ bí mật đấy. Em muốn viết một bức thư tình, nhưng không biết nên viết như thế nào. Anh xem hộ em xem các bạn nam có thích cách viết như thế này không? Em không có bất kỳ một giấc mộng lớn lao nào, em chỉ muốn được ở bên cạnh anh, em cũng không biết viết như thế nào hơn. Em chỉ muốn nói em hy vọng 50 năm sau, em vẫn còn yêu anh như bây giờ. Em nghĩ có lẽ cả đời này sẽ không có người nào có thể làm cho em yêu như yêu anh bây giờ. Anh biết không, kể từ lần đầu tiên gặp anh, tất cả những việc mà em đã làm đều là vì được lại gần anh hơn. Em đã mơ rất nhiều, trong giấc mơ nào cũng có hình bóng anh, cũng từng có rất nhiều ảo tưởng được ở bên cạnh anh. Em có rất nhiều ước nguyện nào cũng là hy vọng anh sẽ yêu em, người mà em yêu nhất trên đời. Hứa Gia Mộc cảm thán, oa, Kiều An Hảo, rốt cuộc thì chàng trai nào may mắn giành được tình cảm của An Hảo của chúng ta yêu thế. Kiều An Hảo ngại ngùng hô, anh đừng có hỏi, nói mau lên, anh thấy em viết thế nào. Hứa Gia Mộc suy ngẫm rồi bảo, xem nào, câu cuối cùng cả đời này em chỉ yêu mình anh. Kiều An Hảo cũng nhận ra, đúng là nên sửa như thế, nếu không cậu ấy lại tưởng em từng yêu người khác. Gia Mộc, cảm ơn anh. Kiều An Hạ nghe xong thì cảm thán, không ngờ Kiều Kiều lại viết thư tình nồng nàn như thế, không biết Kiều Kiều yêu ai. Cô lấy máy mình ra rồi chợt nhận ra, mình quên tắt ghi âm rồi. Kiều An Hạ nhìn đoạn ghi âm chợt nghĩ ra, có cách rồi. Kiều Kiều xin lỗi nhé, đoạn ghi âm này có thể cứu chị của em khỏi cảnh nước sôi lửa bỏng rồi. Thế là cô ta đưa bản ghi âm đến cho Hứa phu nhân nghe. Gia Mộc, người mà em yêu nhất trên đời, cả đời anh chỉ yêu mình em. Hứa phu nhân nghe xong nói, đây đúng là tiếng của con cô và Kiều An Hảo. Kiều An Hạ vội bảo, cô đừng để Gia Mộc và An Hảo biết, cháu cho cô nghe đoạn ghi âm này, cô biết hai người bọn họ yêu nhau là được rồi, bọn họ nhờ cháu giữ bí mật mà. Hứa phu nhân mỉm cười, nếu Gia Mộc thích An Hảo thì cô sẽ nói với bố mẹ cháu đừng gả cháu sang đây. Kiều An Hạ liền vui vẻ, được cứu rồi, thành công rồi. Kiều Kiều, chị xin lỗi vì đã bán đứng em, nhưng sau này chị sẽ tốt với em gấp 2. Quản lý của Lục Cẩn Niên cầm hoa vào nói, đây là những bông hoa tươi mới được chuyển tới từ nước Pháp bằng máy bay vào sáng nay. Số hoa này bằng với số tiền lương mấy bộ phim của cậu ấy nhỉ? Lục Cẩn Niên đưa tấm thiệp cho quản lý cài lên hoa, dặn dò, anh hãy đưa số hoa và chiếc bánh này tới cho Kiều An Hảo đi. Tôi sẽ tới đó ngay sau khi tiệc trao giải kết thúc, bởi vì hôm nay là sinh nhật của cô ấy. Anh thầm nghĩ, mình đã phấn đấu suốt 4 năm chỉ vì ngày này. Chỉ cần mình đạt được giải thưởng nam nhân vật phụ xuất sắc nhất trong lễ trao giải đêm nay thì sự nghiệp của mình về sau sẽ thật sự thành công. Tất cả chỉ vì có thể mang lại cho em những điều tốt đẹp nhất trên thế giới này. Kiều An Hảo. Sau khi nhận giải, Lục Cẩn Niên lập tức trở về. Khi định bấm chuông thì anh nhận ra bó hoa và bánh kem của mình tặng bị ném vào thùng rác. Anh ngồi xuống, nhặt tấm thiệp lên dù trời mưa xối xả. Quản gia Hứa ra đi ra nói, cậu hãy đi theo tôi, phu nhân muốn gặp cậu, phu nhân muốn nói cho cậu biết một việc liên quan tới An Hảo tiểu thư. Ngay khi Lục Cẩn Niên vừa bước vào, Hứa phu nhân liền hỏi, cậu thích Kiều Kiều phải không? Hứa phu nhân đứng lên nói với Lục Cẩn Niên, tôi khuyên cậu nên bỏ cuộc đi, bởi vì có lẽ cậu không biết một chuyện, Kiều Kiều là vị hôn thê của Gia Mộc. Tương lai Kiều Kiều sẽ gả cho Gia Mộc, gia đình tôi và Kiều gia có hôn ước từ lâu lắm rồi, với lại có lẽ cậu không biết rằng hai đứa chúng nó đang yêu nhau. Lục Cẩn Niên nghe tới đây thì giật mình không tin được. Hứa phu nhân tiếp tục buông lời nhục mạ Lục Cẩn Niên, mà cậu chỉ là một đứa con tư sinh, cậu không có gì cả, thì cậu có tư cách gì để yêu Kiều Kiều? Cậu đừng quên Kiều Kiều là người của Kiều gia, cho dù cha mẹ của con bé đã mất, thì cũng không thể thay đổi một sự thực rằng con bé là một thiên kim tiểu thư, con bé có được tài sản mà cha mẹ để lại và cổ phần của Kiều thị. Cậu có làm cả đời cũng không kiếm được số tài sản này, nhưng Gia Mộc thì khác, Gia Mộc là người thừa kế của Hứa gia, có thể nói Gia Mộc và Kiều Kiều là một đôi trời sinh, ông trời tác hợp. Tối nay tôi gọi cậu tới đây là để nói cho cậu biết, đừng suy tâm vọng tưởng nữa. Tôi nghĩ có lẽ mẹ của cậu đã nói với cậu, làm người phải biết tri ân báo đáp. Cậu chớ quên con trai tôi Hứa Gia Mộc đã cho cậu tủy xương, nên cậu mới có thể sống đến ngày hôm nay. Nếu không có con trai tôi thì cậu đã chết từ lâu rồi. Anh giật mình nhớ lại trước đây, mẹ mình đã phải quỳ xuống van xin vợ chồng Hứa gia. Phu nhân tôi van xin cô, xin hãy cứu con trai tôi, Hứa tiên sinh. Hứa tiên sinh, Cẩn Niên thật sự là con ruột của ngài mà. Hứa phu nhân tức giận mắng, câm mồm, Hứa gia chỉ có Gia Mộc mà thôi. Mẹ Lục Cẩn Niên khóc lóc thề, tôi thề sẽ không cho Cẩn Niên nhận tổ quy tông, tuyệt đối không tranh giành sản nghiệp của Hứa gia, chỉ cần các người chịu cứu Cẩn Niên, cứu con trai của tôi. Hứa phu nhân lạnh lùng nói, cô nhớ những gì đã nói đấy. Sau đó Hứa Gia Mộc kéo Lục Cẩn Niên nói, anh xem đồ chơi mới của em này. Khi ra ngoài, Hứa Gia Mộc liền được mọi người lì xì, Hứa thiếu gia, chúc mừng năm mới. Đây là phong bao của thiếu gia. Hứa Gia Mộc nhận rồi liền hỏi, tại sao anh ấy không có? Người làm trong nhà không đáp, mà chỉ nhìn chằm chằm Lục Cẩn Niên. Thế rồi Hứa Gia Mộc tức giận ném lì xì lên bàn hồ, anh ấy không có thì tôi cũng không cần. Lục Cẩn Niên thấy thế thì ngẩn ra, hai anh em ra ngoài nghịch pháo hoa, bỗng một cây pháo bay đến gần Hứa Gia Mộc.
Lục Cẩn Niên vội xông lên hô, cẩn thận. Lục Cẩn Niên cầm lấy cây pháo hoa ấy, nhưng không may đụng phải mặt Hứa Gia Mộc làm cậu khóc lên. Người hầu vội chạy đến hô, Hứa thiếu gia, Hứa thiếu gia, làm sao vậy? Sao thiếu gia lại bất cẩn thế? Sao mày không trông chừng Gia Mộc? Sau đó Gia Mộc được bế đi, trước khi đi vẫn gọi, anh ơi. Còn Lục Cẩn Niên bị thương ở tay thì đứng đó run rẩy ôm lấy cánh tay đang chảy máu. Mẹ Hứa nói với Lục Cẩn Niên, cậu cũng biết rõ Gia Mộc đối xử với cậu như thế nào suốt mấy năm nay, chẳng lẽ báo đáp của cậu đối với ân nhân cứu mạng của mình là cướp đoạt người yêu của ân nhân? Tôi hy vọng cậu không làm kẻ thứ ba giống như mẹ của cậu. Lục Cẩn Niên nghe xong thì dầm mưa ra ngoài. Ở ngoài đường anh liền thấy được Hứa Gia Mộc đang cõng Kiều An Hảo, bên cạnh là Triệu Manh đang che ô cho họ. Hứa Gia Mộc cười nói, Kiều Kiều em uống nhiều quá đấy. Kiều An Hảo đáp, tiếc là hôm nay Lục Cẩn Niên không tới. Hứa Gia Mộc đáp, anh ấy đang tham dự lễ trao giải thưởng điện ảnh kim tượng mà. Triệu Manh nói theo, đúng thế, lúc nãy tivi có quay cảnh cậu ấy đi lên nhận thưởng. Hứa Gia Mộc cười bảo, nhất định phải bắt anh ấy khao linh đình mới được. Triệu Manh cũng hào hứng nói, đúng thế. Ba người vừa cười vừa nói hạnh phúc. Lục Cẩn Niên nhìn theo họ đau lòng nghĩ, từ trước tới giờ mình chỉ nghĩ tới việc làm thế nào để trở nên càng ngày càng tốt, sau đó sẽ có tư cách để yêu cô ấy, nhưng mình không ngờ rằng cô ấy lại không hề yêu mình. Bây giờ nghĩ lại thì ra bởi vì Hứa Gia Mộc nên cô ấy mới cố gắng thi vào lớp số 1, mới chuyển từ Đại học Hàng Châu sang Đại học Bắc Kinh. Cô ấy làm tất cả mọi thứ chỉ vì đứa em trai của mình. Nếu như Gia Mộc thích cô ấy, mình kể từ bây giờ, nếu như có người hỏi mình An Hảo có quan hệ gì với mình, thì mình chỉ có thể trả lời, cô ấy là người tôi không hề yêu. Cúp điện thoại xong, Kiều An Hảo cầu nhau với Triệu Manh. Triệu Manh, tại sao dạo này mình cảm thấy hình như Lục Cẩn Niên đang có ý tránh mặt mình? Triệu Manh đang đọc sách đáp, làm gì có chuyện đó, tình cảm của hai cậu đang phát triển rất tốt mà. Kiều An Hảo bảo, giác quan thứ 6 của phụ nữ rất chuẩn xác, cậu ấy lại từ chối lời hẹn của mình, còn nói là đoàn phim đang quay phim khép kín nên không muốn mình đến thăm. Triệu Manh suy ngẫm nói, kể ra thì dạo này Lục Cẩn Niên bắt đầu nổi tiếng rồi đấy, ngay cả mấy bạn nữ trong ký túc xá của chúng ta cũng bắt đầu mê cậu ấy. Kiều An Hảo nghe vậy thì suy sụp tinh thần, tiêu rồi nhất định là cậu ấy đã có người con gái khác. Thế là cô bắt đầu ngắt hoa lẩm bẩm, cậu ấy thích mình, cậu ấy không thích mình, cậu ấy thích mình, cậu ấy không thích mình. Triệu Manh nhìn bạn thân như thế thì hiến kế, Hứa Gia Mộc sắp tổ chức một hoạt động ở Bắc Kinh phải không? Nhất định là cậu ấy sẽ tới, lúc ấy cậu cứ nói thẳng với cậu ta là được. Trong bữa tiệc, Hứa Gia Mộc đang hút thuốc ngoài ban công, Lục Cẩn Niên đứng cạnh cậu hỏi, nghe nói Hứa Gia và Kiều Gia sẽ làm thông gia của nhau phải không? Hứa Gia Mộc đáp, cậu nhả khói thuốc thầm nghĩ, mình biết hôn nhân của mình nhất định là một cuộc giao dịch không có chút tình yêu nào, chỉ cần có thể mang lại lợi ích cho Hứa Gia thì lấy người nào cũng như nhau cả thôi. Lục Cẩn Niên hỏi Hứa Gia Mộc, là Đại Kiều hay Tiểu Kiều? Hứa Gia Mộc đáp, tất nhiên là Kiều Kiều rồi, An Hạ rất tinh nghịch, An Hảo nhu thuận hơn nhiều. Anh định hỏi em thích ai hơn phải không? Nhưng mà tiếc rằng hình như Kiều Kiều thích anh chứ không phải em. Ủa, anh? Cậu quay lại nhìn thì không thấy anh trai mình đâu. Đúng lúc này, Kiều An Hảo đi đến hỏi cậu, Gia Mộc. Hứa Gia Mộc ra đón cô, Kiều Kiều. Kiều An Hảo liền hỏi cậu, Lục Cẩn Niên đâu, anh có thấy cậu ấy không? Hứa Gia Mộc đáp, vừa mới ở đây xong hình như đi uống rượu ở đâu đó. Kiều An Hảo đến gần Lục Cẩn Niên thầm cổ vũ, Kiều An Hảo, cố gắng lên, bằng mọi giá. Thế là cô lắp bắp hỏi, Lục Cẩn Niên, xin hỏi cậu đã thích ai chưa? Lục Cẩn Niên uống rượu rồi đáp, dù tôi thích ai đi chăng nữa thì người đó cũng không phải là cô. Hôm sau, Lục Cẩn Niên tỉnh lại, Hứa Gia Mộc liền hỏi, anh dậy rồi à? Hôm qua anh say lắm đấy. Phải rồi, hôm qua Kiều An Hảo có tìm anh, cô ấy tìm anh để làm gì vậy? Lục Cẩn Niên đau đầu hỏi, Kiều An Hảo có đến à? Hứa Gia Mộc đáp, đúng thế. Anh nói gì với cô ấy vậy? Lúc đi trông cô ấy có vẻ buồn lắm. Lục Cẩn Niên nghe thế thì kinh ngạc, mình đã nói gì? Thế là anh đáp, anh không nhớ nữa. Mà ở bên này, Kiều An Hảo đang khóc lóc với Triệu Manh, không ngờ cậu ấy lại ghét mình. May mà mình không thú nhận tình cảm, nếu không xấu hổ chết đi được. Thế là bức thư tình chưa được giao tới người nhận, bị khóa chặt trong ngăn kéo, chính là tình cảm của tuổi thanh xuân. Mình cứ tưởng rằng tình cảm của mình và cậu ấy sẽ chấm dứt từ đây, nhưng một vụ tai nạn xe diễn ra, Hứa Gia Mộc bị thương nặng. Kiều An Hảo vội chạy đến bệnh viện hô, Gia Mộc, sao lại thế này? Tin tức nổ ra, tin tức về tập đoàn Hứa Thị xuất hiện trên khắp các trang báo, người nối nghiệp tập đoàn Hứa Thị bị tai nạn xe do say rượu. Hội đồng quản trị rút đầu tư, giá cổ phiếu của tập đoàn Hứa Thị giảm mạnh. Hứa phu nhân đi đến chỗ An Hảo lên tiếng, An Hảo, bác có một chuyện muốn nói với cháu. Kiều An Hảo liền hỏi, chuyện gì ạ? Hứa phu nhân đáp, đi theo bác. Bà mở cửa ra, Kiều An Hảo thấy người bên trong thì kinh ngạc. Cô lập tức lao vào lòng anh nói, Gia Mộc, thì ra anh không chết. Em cứ tưởng rằng anh sẽ mãi mãi không tỉnh lại, tốt quá, anh không sao cả. Lục Cẩn Niên nghe vậy thì tháo tóc giả xuống. Kiều An Hảo thấy anh thì kinh ngạc. Lục Cẩn Niên. Hứa phu nhân hài lòng nói, tốt lắm, xem ra ngay cả An Hảo cũng không nhận ra. Kiều An Hảo khó hiểu hỏi, chuyện này là thế nào? Hứa phu nhân đáp, đúng là Gia Mộc không chết,
nhưng bác sĩ nói không biết đến bao giờ mới tỉnh lại. Nhưng Gia Mộc lại là người thừa kế duy nhất của Hứa gia, vì thế chuyện này sẽ khiến cho rất nhiều người trong hội đồng quản trị rút đầu tư. Cho nên hôn nhân là biện pháp duy nhất bây giờ. Kiều An Hảo giật mình. Hôn nhân? Hứa phu nhân liền giải thích, Lục Cẩn Niên là anh em cùng cha khác mẹ của Gia Mộc, mặc dù không phải anh em sinh đôi, nhưng cả hai rất giống nhau. Chúng ta sẽ tuyên bố là Gia Mộc đã tỉnh lại, chỉ là do tai nạn nên dung mạo đã bị hủy hoại. Sau đó để cho Lục Cẩn Niên dán một vết sẹo lên mặt, thế là có thể đóng giả làm Gia Mộc. Chỉ là một danh môn thiên kim sẽ không đồng ý lấy một người dung mạo đã bị hủy hoại như thế, cho nên chỉ có thể nhờ sự giúp đỡ của cháu. Kiều An Hảo nghe vậy kinh ngạc. Cháu? Hứa phu nhân nói. Kiều An Hảo, bác hy vọng cháu sẽ kết hôn với Gia Mộc giả này. Kiều An Hảo nói với Lục Cẩn Niên, anh yên tâm, tôi sẽ không can thiệp vào cuộc sống của anh, sẽ không ảnh hưởng anh, lại càng không để cho bất kỳ ai biết mối quan hệ của chúng ta. Tôi biết chúng ta chỉ đóng giả làm vợ chồng, cho nên chúng ta sẽ không làm những chuyện mà vợ chồng nên làm. Lục Cẩn Niên nghe xong thì xoay người đáp, tốt nhất là cô hãy nhớ kỹ những lời cô vừa nói. Anh thầm nghĩ, thực ra anh biết rằng chính anh đã bắt đầu trở nên rất tồi tệ, anh biết rõ mình chỉ là một vật thay thế, đến khi Gia Mộc tỉnh lại thì anh sẽ phải từ bỏ vai diễn này. Anh nhớ lại lời Hứa phu nhân nói, không ai bắt cậu phải làm chuyện này, mà là chính cậu cam tâm tình nguyện. Anh thầm nghĩ lúc ấy bà ta đã nói đúng, chấp nhận đóng giả làm vợ chồng với Kiều An Hảo, ông trời đã ban cho anh, nên mới để cho anh có lý do được tiếp tục ở bên cạnh em. Mặc dù anh biết tất cả mọi người trong cả nhà này đều chán ghét anh, nhưng tất cả chỉ bởi vì ba chữ Kiều An Hảo, vì thế mà phải chấp nhận mọi ủy khuất và chán ghét cũng đáng giá. Đám cưới diễn ra, hai người trao nhẫn cho nhau. Kiều An Hảo thầm nghĩ, lúc nào mình cũng mơ ước được gả cho Lục Cẩn Niên, mơ được làm vợ của anh ấy, cho dù là công bố với mọi người là kết hôn với Hứa Gia Mộc. Mình không muốn sau này mình phải rời xa anh ấy. Em cảm thấy đây là món quà của ông trời dành cho em chỉ cần nhặt nó lên và quan hệ giữa anh và em sẽ không còn là hai người xa lạ. Nhưng kể từ đêm đó thì em mới hiểu rằng đây chỉ là một giấc mơ mà ông trời dành cho em, bởi vì không cần biết người tôi thích là ai, nhưng người đó nhất định không phải là cô. Triệu Manh nói với Kiều An Hảo, Kiều à, mình cứ tưởng quan hệ giữa cậu và Lục Cẩn Niên như thế này là để che giấu việc hai người đã kết hôn, nhưng hình như không như mình nghĩ. Bình thường thì cậu sống với hắn như thế nào? Kiều An Hảo giơ ba ngón tay đáp, cũng chẳng có gì, từ khi kết hôn đến bây giờ là 5 tháng rồi, nhưng mới chỉ có 3 lần nói chuyện với nhau. Triệu Manh nghe vậy liền đưa ý kiến, hay là cậu lại bảo hắn cho cậu một vai diễn nữa, thừa dịp bây giờ có thể lợi dụng được hắn thì cố mà lợi dụng. Mặc dù ba mẹ cậu để lại cho cậu rất nhiều tài sản, nhưng đâu thể tiêu cả đời được. Chẳng lẽ cậu muốn sau này tách khỏi hắn thì lại quay về nhà cô chú tiếp tục ăn nhờ ở đậu? Cậu làm vợ mà còn không bằng làm tình nhân. Làm tình nhân thì chỉ cần ngủ một đêm là đã được khối tiền rồi. Kiều An Hảo khoanh tay đáp, hắn đang quay phim ở Roma, chẳng lẽ mình lại chạy tới Roma để ngủ với hắn? Triệu Manh nghe vậy thì kinh ngạc hỏi, ủa cậu không biết à? Lục Cẩn Niên về nước từ hôm qua rồi, chẳng lẽ hắn chưa về nhà? Kiều An Hảo nghe vậy thì giật mình rồi khuấy cà phê đáp, mình đã nói với hắn là không ai can thiệp chuyện của ai. Triệu Manh múc kem đáp, nhưng mà nghe nói hắn vừa về thì đã được đưa đến bệnh viện ngay lập tức, hình như là sốt cao hơn 40 độ. Kiều An Hảo sợ hãi nghĩ, sao lại thế? Triệu Manh tiếp tục nói, nghe báo chí nói là Lục Cẩn Niên đang họp ở công ty thì đột nhiên ngất đi, đưa đến bệnh viện thì lại không cho bác sĩ kiểm tra, cứ đòi xuất viện, cuối cùng tự mình rời đi. Kể ra thì Lục Cẩn Niên có nhiều tật xấu thật đấy, sốt cao như thế mà vẫn không chịu đi khám. Kiều, cô đang nói thì Kiều An Hảo đã chạy đi. Kiều An Hảo lo lắng nghĩ, trước kia Gia Mộc cũng từng nói, Lục Cẩn Niên ghét nhất bệnh viện, dù bị bệnh cũng không chịu tới bệnh viện, chỉ một mình trốn lên căn biệt thự ở trên Nghi Sơn. Kiều An Hảo liền lái xe đến biệt thự Nghi Sơn. Cô mở cửa đi vào gọi, Lục Cẩn Niên. Cô vào phòng tìm thì thấy anh đang nằm trên giường. Kiều An Hảo lo lắng chạy vào gọi, Lục Cẩn Niên. Cô sờ trán Lục Cẩn Niên hốt hoảng nghĩ, sốt cao quá. Thế là Kiều An Hảo liền lục lọi túi xách của mình lấy ra thuốc và chai nước. Cô vội đổ nước vào miệng Lục Cẩn Niên, nhưng nước tràn hết ra ngoài. Cô lo lắng nghĩ, không đút thuốc được làm thế nào bây giờ, giữa núi rừng hoang vắng lại đêm hôm khuya khoắt thế này. Đến bệnh viện gần nhất cũng mất mấy giờ, cứ sốt cao như thế này thì sẽ rất nguy hiểm. Thế rồi cô quyết định đút thuốc bằng miệng cho Lục Cẩn Niên. Lục Cẩn Niên mê man thầm nghĩ, mình nhớ kỹ cảm giác này Kiều An Hảo, không biết bắt đầu từ bao giờ mình đã quen với cuộc sống chỉ có một mình, bị bệnh hay bị thương, bị mọi người coi khinh thì mình cũng không muốn để cho người khác biết. 5 năm trước, mình cũng như thế, mình cũng khóa mình ở trong phòng sốt cao đến đầu óc mơ hồ, sốt suốt 7 ngày 7 đêm mới tỉnh lại. Trong điện thoại có rất nhiều cuộc gọi nhỡ của Gia Mộc, cùng với một tin nhắn của Kiều An Hảo. Tin nhắn có viết, mình xem TV thấy cậu đạt được giải nam diễn viên phụ xuất sắc nhất, chúc mừng cậu. Đọc những dòng tin ấy mà lòng mình chỉ còn lại bóng tối, không biết đã bao nhiêu lần em xuất hiện ở trong ảo giác của anh biết rõ ràng đây chỉ là mộng tưởng. Nếu đây chỉ là một giấc mộng thì anh mong rằng mình vĩnh viễn không tỉnh dậy, nhưng anh không thể làm cho mình không mơ tới những giấc mơ đó. Sau khi đút thuốc cho Lục Cẩn Niên, Kiều An Hảo liền ngồi dậy, ai ngờ lại bị Lục Cẩn Niên kéo xuống làm cô giật mình. Lục Cẩn Niên nhìn cô chằm chằm rồi nằm đè lên cô.
Kiều An Hảo vô cùng kinh ngạc thầm gọi anh, Lục Cẩn Niên, anh bắt đầu hôn lên cần cổ cô. Kiều An Hảo chịu đựng đau khổ nghĩ, chỉ có những lúc anh mơ hồ thì anh mới tỏ ra yêu thương em. Rõ ràng là anh khinh thường ngủ với em, đến sau khi anh tỉnh lại thì tất cả sẽ trở lại như trước. Sau một hồi hai người làm xong chuyện, Lục Cẩn Niên nằm ngủ. Kiều An Hảo sờ mặt anh thầm nghĩ, Lục Cẩn Niên anh có biết không, chỉ có trong những giấc mộng và ảo tưởng của chính bản thân thì em mới dám nói em yêu anh. Ngẫm lại thì thật khó mà tin được, từ hồi 13 tuổi ngây thơ cho đến trưởng thành 26 tuổi, em vẫn không thể dành cho anh quãng thời gian tốt đẹp nhất của một người phụ nữ. Cô nằm vào trong lòng anh, lấy điện thoại ra chụp bức ảnh hai người cùng ngủ cùng nhau rồi ngồi dậy thầm nghĩ, rõ ràng là em chỉ cần duỗi tay ra là có thể đụng tới anh, nhưng em lại cảm thấy khoảng cách giữa hai chúng ta dường như vô tận, cả đời này cũng không thể với tới. Có lẽ chỉ có những lúc ngồi một mình nhớ lại sai lầm ngoài ý muốn này, thì em mới có thể lừa dối bản thân mình rằng anh thật tâm thật lòng ôm em ngủ suốt đêm nay. Kiều An Hảo tắm xong, thay đồ xong đi ra, thì nghe thấy Lục Cẩn Niên, ai cho phép cô vào đây, đêm qua chúng ta. Kiều An Hảo bảo, em nghe nói anh bị ốm nên đến đây thăm anh, sau đó cho anh uống thuốc. Tối hôm qua em cũng không muốn làm chuyện đó. Lục Cẩn Niên kéo tay cô chất vấn, cô không muốn. Lần trước vì một vai diễn trong Địa Lão Thiên Hoang nên cô đã chủ động lên giường với tôi, còn lần này cô muốn tôi trả giá cho cô như thế nào? Kiều An Hảo nghe vậy thì sửng sốt. Lục Cẩn Niên lại chất vấn, tại sao cô không nói? Cô tìm mọi cách để biết được tôi đang ở trong biệt thự này, biết tôi đang bị ốm nên vội vàng tới đưa thuốc cho tôi, lại còn chăm sóc cho tôi cả đêm. Chẳng lẽ cô làm tất cả những việc này không phải là muốn đạt được thứ gì đó từ tôi sao? Hay là cô không cần bất kỳ hồi báo gì? Kiều An Hảo giật mình rồi cúi đầu nói, 2 ngày trước tôi đi thử vai trong bộ phim Khuynh Thành Thì Quang, nhưng không thành công. Dàn diễn viên của bộ phim này rất nổi tiếng, dù vẫn chưa quay, nhưng đã hấp dẫn sự chú ý của rất nhiều người. Bởi vì nữ diễn viên chính đã được chọn trước, nên nếu anh muốn trả giá cho tôi thì hãy để nhân vật nữ số 2 cho tôi. Lục Cẩn Niên nghe xong thì sa sầm mặt, đuổi Kiều An Hảo ra ngoài. Anh đứng ở trên tầng nhìn xuống thầm chê mình, Lục Cẩn Niên mày còn ảo tưởng đến bao giờ nữa? Mày biết rõ ràng mày chỉ là kẻ thay thế cho Hứa Gia Mộc mà thôi. Kiều An Hảo xuống bếp thì có người gọi điện đến, cô bắt máy hỏi. Xin chào, xin hỏi ngài là? Lục Cẩn Niên nói với cô, cuối tuần này cô sẽ được lựa chọn vào đoàn làm phim Khuynh Thành Thì Quang, nhân vật nữ số 2. Kiều An Hảo nghe vậy thì giật mình. Lục Cẩn Niên, tại sao anh ấy lại tự mình gọi điện cho mình? Cô ngơ ngác đáp, tôi biết rồi, cảm ơn anh. Lục Cẩn Niên, cô nói xong thấy đầu dây bên kia không ai đáp thì bỏ máy ra nghĩ, tắt máy rồi à? Ai ngờ Lục Cẩn Niên nói, đây là cái giá cho thân thể của cô không cần phải cảm ơn, nhưng mà có thể đổi lấy một vai trong Khuynh Thành Thì Quang thì thân thể của cô cũng đáng giá đấy chứ. Anh nói xong liền cúp máy. Kiều An Hảo buông thõng tay đau khổ nghĩ, có lẽ trên thế giới này chỉ có một người phụ nữ sau khi ngủ với nhau mà vẫn bị ghét bỏ như vậy, cũng chỉ có một người vợ sau khi kết hôn với chồng mình gần nửa năm mới biết số điện thoại của chồng. Hôm sau Kiều An Hảo cùng Triệu Manh đến đài quay. Triệu Manh bảo với cô, bộ phim Khuynh Thành Thì Quang này được đầu tư tới 2 tỷ đấy, không chỉ thuê công ty chế tạo hàng đầu thế giới mà còn dùng những biên kịch nổi danh nhất thế giới để biên kịch. Nhưng trong lễ khởi quay ngày hôm qua thì không thể nhân vật nam số 2 xuất hiện, hình như bị giữ bí mật không biết người đó là ai. Hai người ngẩng đầu lên thì thấy Lâm Thi Ý đang chào hỏi giám đốc. Giám đốc Tôn lâu lắm không gặp, hy vọng lần này hợp tác vui vẻ. Triệu Manh liền nhắc nhở Kiều An Hảo, Kiều cậu nhìn kìa, đó là Lâm Thi Ý, đáng lẽ cô ta là nhân vật nữ số 2, nhưng bởi vì cậu nên cô ta bị chuyển thành số 4. Cô ta mang thù lắm đấy, cậu cần phải cẩn thận. Lâm Thi Ý thấy Kiều An Hảo thì cười nói, An Hảo, lâu lắm không gặp. Triệu Manh thì thầm, cô ta đến kìa, cô ta rất giỏi ngụy trang, cô ta luôn tỏ ra quan hệ tốt với tất cả mọi người. Kiều An Hảo cười nghĩ, có lẽ bây giờ cô ta đã hận muốn ăn tươi nuốt sống mình, kể ra thì cô ta cũng đáng thương. Cô lên tiếng chào hỏi, chị Thi Ý, lâu lắm không gặp, chị càng ngày càng đẹp ra. Sau đó hai diễn viên khác đến, một người là Tống Tương Tư, diễn viên, là đàn chị trong làng giải trí nữ diễn viên chính, một người là Trình Dạng nam minh tinh hạng nhất, diễn nam nhân vật chính. Triệu Manh nói với Kiều An Hảo, nam nữ diễn viên chính đều đến rồi, mà nam số 2 vẫn chưa tới, rốt cuộc thì anh ta là ai mà kiêu ngạo thế nhỉ? Kiều An Hảo cười đáp, đúng thế, tới tận bây giờ mà mình vẫn chưa biết mình sẽ đóng nhân vật như thế nào. Đúng lúc này giám đốc ra chào hỏi, Lục Cẩn Niên cuối cùng thì ngài cũng tới rồi, mời vào ngồi, mời vào ngồi. Triệu Manh kinh ngạc nói, không thể tin được là anh ta lại diễn nam nhân vật số 2, thảo nào không tiết lộ tin tức, tin này mà lộ ra thì sẽ oanh động lắm đây. Triệu Manh hiểu ra, thảo nào nhà sản xuất và đạo diễn đều phải chờ. Cô quay sang gọi Kiều An Hảo, Kiều, sao lại ngẩn người, giám đốc sản xuất Tôn đang gọi cậu kìa. Kiều An Hảo lấy lại tinh thần, giám đốc Tôn lên tiếng, mọi người ngồi đây đều ít nhiều hợp tác với nhau, nên hầu như đều quen biết nhau rồi, cho nên tôi sẽ giới thiệu với mọi người một nữ diễn viên mới, cô ấy sẽ đóng vai nữ nhân vật số 2. Kiều An Hảo cúi người chào, xin chào, tên tôi là Kiều An Hảo, tôi rất vui vì được hợp tác với mọi người. Giám đốc Tôn cười nói, Lục Cẩn Niên, An Hảo sẽ là bạn diễn của anh trong bộ phim này,
An Hảo, cô còn ngây ngốc đứng đấy làm gì, mau lại đây chào Lục tiên sinh đi. Sau này cô sẽ quay với anh ấy. Kiều An Hảo liền tiến lên bảo, Lục tiên sinh rất vui vì được gặp anh, hy vọng chúng ta sẽ hợp tác vui vẻ. Cô nhìn anh thầm nghĩ, em đã thức thời giả vờ không nhận ra anh khi có mặt người khác, em bất đắc dĩ mới nói chuyện với anh. Chẳng lẽ như thế mà anh vẫn không muốn tỏ ra quan tâm em một chút sao? Lâm Thi Ý cười nói, An Hảo, cô may mắn thật đấy, chỉ là một diễn viên mới mà đã được làm bạn diễn của Lục tiên sinh, có thể đóng phim cùng với Lục tiên sinh là ước mơ tha thiết của tất cả các cô gái đấy. Tôi đóng phim bao nhiêu năm nay rồi mà vẫn chưa được may mắn như cô đâu, mọi người nói phải không? Mọi người nghe xong liền nhỏ giọng bàn tán, nghe nói cô ta dùng thủ đoạn gì đó mới được đóng nhân vật này, một diễn viên mới như cô ta mà không lên giường thì còn lâu mới được như thế. Bỗng Lục Cẩn Niên lên tiếng, Lâm tiểu thư, cô có biết một câu nói được lưu truyền trong làng giải trí không? May mắn cũng là một loại biểu hiện của thực lực. Kiều An Hảo liền thuận thế cười bảo, tôi còn có rất nhiều vấn đề cần phải học tập cách bậc đàn anh đàn chị đi trước, hy vọng khi quay phim sẽ không làm ảnh hưởng tới mọi người. Cô thầm nghĩ, tại sao đột nhiên Lục Cẩn Niên lại nói giúp mình? Anh ấy chịu giúp mình, chẳng lẽ có nghĩa là trong lòng anh ấy vẫn chưa ghét mình vô cùng? Giám đốc Tôn tiến đến hỏi cô, An Hảo, cô học trường đại học nào? An Hảo đáp, Đại học A. Giám đốc Tôn cảm thán, đó là một trường đại học nổi tiếng đấy. Chúng ta cho nhau số điện thoại liên lạc, sau này có hợp tác gì thì liên lạc cho tiện. Kiều An Hảo đáp, cảm ơn giám đốc Tôn. Ra ngoài cô gặp Lục Cẩn Niên thì lên tiếng, vừa nãy cảm ơn anh đã giúp tôi. Lục Cẩn Niên lạnh lùng nói, cô nghĩ quá nhiều rồi, tôi không giúp cô, tôi chỉ sợ thêm rắc rối cho bản thân thôi. Cô được đóng vai nhân vật nữ số 2 là đã bị mọi người bàn tán lắm rồi, nếu bây giờ lại được diễn với tôi nữa thì chắc chắn sẽ bị nói là lên giường để được nhận vai diễn này. Cô không sợ bị người khác bàn tán, nhưng tôi không muốn bị dính líu đến những lời đồn như thế. Lục Cẩn Niên nói xong liền xoay người rời đi luôn, để lại Kiều An Hảo trầm mặc đau lòng đến không nói lên lời. Đúng lúc này Triệu Manh vui vẻ chạy đến nói với Kiều An Hảo, Kiều, mọi việc xong rồi, chúng ta về thôi. May mà lúc nãy có Lục Cẩn Niên ở đấy, mình thật không ngờ anh ta lại nói hộ cậu, xem ra cũng không phải là Lục Cẩn Niên không nể tình cũ. Dù gì thì cậu và anh ta cũng quen biết nhau bao nhiêu năm như thế, thì ít nhất cũng phải có một chút tình cảm chứ. Kiều An Hảo nghe xong thì siết chặt tay đau lòng nghĩ, tình cảm gì chứ, hắn chỉ sợ hãi bị mọi người đồn đãi rằng mình và hắn có giao dịch mờ ám nào đó, mình quá mơ mộng hão huyền. Vừa rồi hắn nói giúp mình là đã vui tươi hớn hở như trúng số độc đắc, tại sao mình lại quên mất rằng hắn từng lạnh lùng và khẳng định khi nói với mình rằng không cần biết người tôi thích là ai, nhưng chắc chắn một điều rằng người đó không phải là cô. Cô nhớ lại lời mà mấy năm trước trong bữa tiệc, Lục Cẩn Niên vừa uống rượu vừa nói với cô mà lòng đau như cắt. Sau một cảnh quay đạo diễn hô lên, được làm tốt lắm, tiếp tục hóa trang lại cho diễn viên. Lục Cẩn Niên ra ngoài, ngồi xuống tập trung xem kịch bản. Thợ trang điểm và thợ làm tóc lập tức đến tạo kiểu lại cho anh. Giám đốc Tôn tiến đến gọi Kiều An Hảo, Tiểu Kiều, cô lại đây ngồi đi, chúng ta sẽ thảo luận về việc quay phim ngày mai. Ngày mai có cảnh quay của cô đã thuộc hết lời thoại chưa? Kiều An Hảo ngồi xuống đáp lại giám đốc Tôn, tôi thuộc hết rồi. Giám đốc Tôn tiếp tục quan tâm hỏi Kiều An Hảo, cô chưa ăn cơm phải không? Ông ta quay đầu lại nói với nhân viên, mang cho An Hảo một suất cơm cá muối với thịt bò. Lục Cẩn Niên chú ý đến giám đốc Tôn và Kiều An Hảo nói chuyện thì sa sầm mặt. Giám đốc Tôn tiếp tục hỏi han Kiều An Hảo, Tiểu Kiều, dạo này ngoài quay phim ra thì cô có đóng quảng cáo nào không? Kiều An Hảo không hiểu gì ngơ ngác đáp, không. Giám đốc Tôn liền vui vẻ nói, đúng lúc quá, tôi có một người bạn phụ trách kinh doanh khu vực châu Á của một hãng mỹ phẩm nổi tiếng châu Âu, hắn đang chuẩn bị tìm đại sứ cho khu vực châu Á. Tôi thấy khí chất và khuôn mặt của cô đều rất tuyệt vời, cho nên tôi chuẩn bị đề cử cô. Lục Cẩn Niên nghe đến đây thì không chịu được nữa, lập tức đứng lên, làm thợ trang điểm và làm tóc giật mình lắp bắp, Lục tiên sinh. Anh đi đến chỗ giám đốc Tôn sầm mặt nói, giám đốc Tôn, tôi có chuyện muốn bàn với anh, không biết anh có rảnh không? Giám đốc Tôn lập tức đáp, có, tất nhiên là có rảnh. Nói rồi ông ta quay sang vỗ vai Kiều An Hảo nói, thế nhé, cô cứ ngồi ở đây đi, tôi đi với Lục tiên sinh một lát. Lục Cẩn Niên thấy thế thì vô cùng tức giận. Kiều An Hảo đứng lên thì có nhân viên gọi cô, Kiều An Hảo, cô làm rơi kịch bản này. Kiều An Hảo kinh ngạc cầm kịch bản lên đọc rồi nghĩ, đây không phải là kịch bản của mình. Lục Cẩn Niên, trong kịch bản có viết Khuynh Thành thì quang Lục Cẩn Niên. Thế là Kiều An Hảo liền đi ra ngoài gọi điện cho Lục Cẩn Niên. Anh lạnh lùng hỏi, có chuyện gì? Kiều An Hảo đáp, kịch bản của anh rơi. Thấy đầu dây bên kia không nói gì thì Kiều An Hảo bỏ máy ra kiểm tra. Lục Cẩn Niên nói 1001 rồi liền cúp máy. Kiều An Hảo tự hỏi, 1001 là gì? Là số phòng mà đoàn làm phim bố trí cho các diễn viên à? Thế nghĩa là sao? Chẳng lẽ ý của anh ta là mình mang lên phòng cho anh ta? Cô đang lên phòng 1001 thì nghe thấy nhân viên khách sạn bàn tán, vừa nãy đưa cà phê tới phòng 1001 làm tôi sợ hết hồn. Không ngờ Lục tiên sinh lại khó tính như thế, anh ta bắt bẻ từng ly từng tí một. Giám đốc sản xuất đưa nước nóng cho anh ta, thế mà anh ta hất thẳng chén nước vào mặt giám đốc sản xuất. Nói chung là đêm nay phòng 1001 có yêu cầu phục vụ gì thì tôi cũng không đi đâu.
Kiều An Hảo đi đến phòng 1001 đưa kịch bản cho Lục Cẩn Niên nói: "Đây là kịch bản của anh, tôi để ở đây nhé. Chào anh." Cô đặt kịch bản xuống định rời đi, thì Lục Cẩn Niên liền chặn cô lại hỏi: "Cô muốn làm đại sứ cho hãng trang sức đó phải không? Chỉ cần có lợi cho bản thân mình thì cô sẵn sàng ngủ với bất cứ ai phải không?" Lục Cẩn Niên kéo cổ tay Kiều An Hảo, kéo cô vào phòng tắm, rồi đẩy cô vào tường mở vòi nước, rồi cắn lên vai cô. Kiều An Hảo bị Lục Cẩn Niên cắn đến chảy máu thì đau đớn kêu lên. Lục Cẩn Niên sau khi cắn cô lại bóp mặt cô hôn lên, cô đau lòng thầm nghĩ, tại sao mình từng làm chuyện đó với anh ấy 2 lần. Mặc dù lúc ấy không cam tâm tình nguyện, nhưng động tác của anh ấy rất ôn nhu, thế nhưng lần này lại khác hoàn toàn. Anh ấy như đang cưỡng ép, hoặc có thể nói là hành hạ, thật đau đớn. Không có cảm giác tuyệt vời, không có chút nâng niu, chỉ có vô cùng vô tận hành hạ. Mình không nên tới đây, mình biết anh ấy không thích mình, thậm chí là chán ghét mình, đáng lẽ mình không nên tới khi anh ấy đang tức giận, để rồi bị trở thành đối tượng trút giận của anh ấy. 2 lần trước mình cảm thấy tuyệt vời, bởi vì một lần là anh ấy đang say, một lần là anh ấy đang mơ hồ. Tại sao mình lại quên những gì anh ấy từng nói? Cô nhớ lại lời mà hôm trước Lục Cẩn Niên đã nói với cô: "Kiều An Hảo, nếu cô đã muốn chơi với tôi, thì tôi sẽ cho cô biết thế nào là địa ngục." Cho nên khi anh ấy đang tỉnh táo, thì làm gì có ôn nhu dành cho mình. Sau khi xong việc, Kiều An Hảo suy sụp ngã xuống, đầu tóc rối bù. Kiều An Hảo nằm xuống nền phòng tắm, nhìn Lục Cẩn Niên mặc lại đồ rời đi. Kiều An Hảo gọi điện cho Triệu Manh, Triệu Manh liền hỏi cô: "Kiều Kiều, cậu chạy đi đâu vậy?" Kiều An Hảo đáp: "Cậu đừng hỏi nữa, cậu hãy mang cho mình một bộ quần áo tới phòng 1001." Triệu Manh cúp máy làm theo lời Kiều An Hảo, mang bộ đồ mới lên phòng 1001, bước vào trong, Triệu Manh liền sốc hỏi: "Là Lục Cẩn Niên à?" Kiều An Hảo mặc đồ vào hỏi: "Cậu không làm cho những người khác trong đoàn làm phim chú ý đấy chứ?" Triệu Manh gọi cô: "Kiều Kiều." Kiều An Hảo lắc đầu nói: "Mình không sao, trời tối rồi, chúng ta về phòng ngủ đi." Sau khi về phòng, Kiều An Hảo ngồi trên giường đo nhiệt độ, cô lấy nhiệt kế ra nhìn rồi thầm nghĩ, quả nhiên là mình bị cảm rồi. Triệu Manh lo lắng bảo Kiều An Hảo, hay là gọi điện bảo đạo diễn lùi vai diễn của cậu lại một thời gian, cậu bị cảm nặng như thế này thì đóng phim làm sao được. Kiều An Hảo lắc đầu, không cần đâu, vai diễn này của mình đã đủ để làm mọi người bàn tán rồi, nếu ngay cả cảnh quay đầu tiên cũng trì hoãn thì không biết bọn họ sẽ nghĩ như thế nào, với lại một người mới như mình thì không có tư cách gì để làm thế cả, đừng để cả đoàn làm phim có ấn tượng không tốt về mình. 2 người đến đoàn làm phim, Lục Cẩn Niên đi vào đúng lúc thấy Kiều An Hảo ngã vào người Triệu Manh. Triệu Manh hoảng hốt hỏi: "Kiều Kiều, cậu có chắc là cậu không sao không? Mình cảm thấy tình trạng của cậu càng ngày càng tồi tệ, hay là nói với đạo diễn, rồi mình sẽ đưa cậu đi khám." Kiều An Hảo liền đáp: "Không cần, mình không sao." Triệu Manh nhìn quanh phim trường một hồi nói: "Kiều Kiều, đúng như những gì cậu nói, dù cảnh quay hôm nay có kém hấp dẫn đến mấy, thì tất cả các thành viên trong đoàn làm phim đều tới đông đủ, bọn họ muốn xem thực lực của cậu có hơn được Lâm Thi Ý, có khả năng diễn được nhân vật nữ số 2 hay không. Lục Cẩn Niên không tới thăm cậu một chút à?" Hắn vừa đến đây thì đã đến ngay chỗ đạo diễn. Sau một hồi, nhân viên chạy đến bảo Kiều An Hảo: "Kiều tiểu thư, đạo diễn bảo tôi nói với cô rằng tạm ngừng cảnh quay ngày hôm nay, bởi vì Lục tiên sinh có việc gấp cần phải đi, cho nên hôm nay cô không phải quay cảnh nào cả." Kiều An Hảo kinh ngạc hỏi: Thế đến bao giờ mới quay?" Nhân viên gãi đầu đáp: "Có lẽ phải chờ được 4-5 ngày, đến lúc ấy chúng tôi sẽ báo cho cô biết. Thật sự xin lỗi Kiều tiểu thư." Kiều An Hảo thở phào: "May quá." Còn Triệu Manh thì tức giận: "Sao không thông báo sớm một chút, hóa trang xong rồi đợi cả ngày trời rồi, lại bảo là không quay." Kiều An Hảo lặng lẽ bước vào nhà. Đêm hôm đó Kiều An Hảo mơ một giấc mơ dài, mơ thấy những năm tháng hạnh phúc nhất lúc khi cô ấy chưa đầy 10 tuổi. Mơ thấy những năm tháng sống nhờ ở nhà chị họ, sau khi cha mẹ qua đời. Mơ thấy 1 năm sơ chung, 3 năm cao trung, 4 năm đại học. Mơ thấy chàng trai mà cô ấy thầm mến bao nhiêu năm, chàng trai mà cô ấy gặp ở trong mưa. Kiều An Hảo ngủ dậy, dụi mắt xuống tầng hỏi: "Cô Trần." Cô Trần thấy Kiều An Hảo đi xuống tầng thì lên tiếng hỏi Kiều An Hảo: "Cô dậy rồi à?" Kiều An Hảo nhìn thấy cô Trần thì vô cùng kinh ngạc hỏi: "Sao cô lại ở đây?" Cô Trần mỉm cười đáp lại cô: "Lục tiên sinh nói dạo này cô và Lục tiên sinh đều phải tới phim trường quay phim, cho nên bảo tôi tới đây trông nhà. Tôi đã làm xong bữa sáng rồi đấy, cô mau ăn đi." Cô Trần đặt đồ ăn lên bàn ăn cho Kiều An Hảo. Kiều An Hảo ngồi xuống bàn ăn múc một muỗng canh lên tự hỏi: tại sao đột nhiên Lục Cẩn Niên lại bảo cô Trần đến đây? Mình thật sự không thể hiểu nổi anh ta đang nghĩ gì. Buổi tối, Lục Cẩn Niên lái xe trở về biệt thự. Lục Cẩn Niên vừa đi vào, cô Trần đã ra đón chào. "Lục tiên sinh." Lục Cẩn Niên lên tiếng hỏi cô Trần: "Cô ấy có đỡ hơn chút nào không?" Cô Trần trả lời: "Đã đỡ hơn nhiều, có lẽ không có vấn đề gì nữa." Lục Cẩn Niên dặn dò cô Trần: "Để nhiều thức ăn vào tủ lạnh vào, đừng để cô ấy suốt ngày ăn sủi cảo đông lạnh." Cô Trần trả lời: "Vâng, tôi đã ninh canh bồi bổ rồi." Lục Cẩn Niên đi lên tầng, anh bước vào phòng Kiều An Hảo, ném tài liệu đại sứ của New York Ophuia hợp đồng ủy quyền xuống bàn, rồi bảo Kiều An Hảo: "Cô ký vào đây." Kiều An Hảo nhìn tiêu đề hợp đồng rồi kinh ngạc hỏi: "Hợp đồng làm đại sứ này dành cho tôi?" Kiều An Hảo nhìn hợp đồng thầm nghĩ:
Đây là một trong số những thương hiệu lớn nhất thế giới. Từ trước tới giờ đại sứ của bọn họ đều là những đại minh tinh, tại sao đột nhiên Lục Cẩn Niên lại chuyển hợp đồng làm đại sứ này cho mình? Lục Cẩn Niên lạnh lùng nói với cô. Thế nào cô rất hứng thú với việc làm đại sứ của các hãng trang sức cơ mà, đây là trả công cho đêm hôm nọ. Kiều An Hảo nghe vậy thì sốc vô cùng, như sét đánh ngang tai, bàn tay Kiều An Hảo run rẩy ký tên lên hợp đồng. Kiều An Hảo mím môi đau khổ nghĩ, chỉ một cái cớ thuận miệng nói ra, lại trở thành nỗi khuất nhục vô bờ bến. Ở trong lòng anh, em đã trở thành loại nữ nhân như thế sao? Nếu biết sẽ có cục diện như ngày hôm nay, thì lần trong cái đêm đầu tiên đó, mình đã không nói với anh ấy là mình muốn một vai diễn trong Địa Lão Thiên Hoang. Lục Cẩn Niên thấy cô mãi không ký xong, thì lạnh lùng hỏi Kiều An Hảo, thế nào, cô không hài lòng với những gì mình được trả? Kiều An Hảo đau khổ nghĩ, Lục Cẩn Niên, em yêu anh suốt 13 năm, nhưng lại phải cố gắng che giấu tình yêu của em dành cho anh. Khoảng cách xa nhất trong cuộc đời, không phải là em đứng trước mặt anh, nhưng anh lại không biết rằng em yêu anh, mà là em đứng trước mặt anh, nhưng lại không dám để cho anh biết rằng em yêu anh. Thế rồi Kiều An Hảo vẫn run rẩy ký xong tên của mình lên hợp đồng. Hôm sau, Kiều An Hảo đến trường quay, đạo diễn lên tiếng, các diễn viên vào vị trí chuẩn bị quay phim. Triệu Manh cổ vũ Kiều An Hảo. Kiều Kiều cuối cùng cũng đến lúc cậu được diễn, hơn nữa thân thể của cậu cũng đã hồi phục, trạng thái cũng rất tốt. Kiều An Hảo gật đầu. Cô đến gần Lục Cẩn Niên thầm nghĩ, đây là cảnh quay đầu tiên giữa mình và Lục Cẩn Niên. Trong bộ phim này nhân vật nữ số 2 thầm yêu nhân vật nam số 2, cho nên cô ấy đã bày mưu hãm hại nam số 2, làm anh ta chia rẽ với nữ nhân vật chính. Cảnh quay ngày hôm nay là cảnh nam số 2 uống say, sau khi bạn gái của anh ta ra nước ngoài. Sau đó nhân vật nữ số 2 xuất hiện an ủi anh ta. Lục Cẩn Niên diễn cảnh uống bia rồi nước mắt rơi xuống, các nhân viên bàn tán, Lục Cẩn Niên không hổ là ảnh đế. Mặc dù ngoài đời thực, anh ta rất lãnh đạm và khó gần, nhưng khi bắt đầu diễn thì anh ta như thay đổi thành một người khác hoàn toàn. Đúng thế, chỉ một biểu hiện ngẫu hứng thôi mà đã làm cho cả bộ phim như đang sống lại. Lâm Thi Ý đến gần Kiều An Hảo nói, Kiều tiểu thư, tôi nghĩ là cô sẽ không làm thất vọng diễn xuất xuất sắc của Lục Cẩn Niên, nhất định là cô sẽ diễn vô cùng tuyệt vời. Kiều An Hảo chạy vào kéo lấy Lục Cẩn Niên hô, anh đừng uống nữa. Cô ôm anh thầm nghĩ, Lục Cẩn Niên em yêu anh vô cùng, nhưng em không dám thổ lộ điều đó trong hiện thực, nhưng bây giờ đang là đóng phim cho nên em có thể. Cô khóc hỏi anh, tại sao người mà anh yêu lại không phải là em? Nói rồi cô tựa vào lòng anh nghĩ, Lục Cẩn Niên cũng chỉ có vào lúc này thì em mới dám dùng hết can đảm để lại gần anh. Lục Cẩn Niên thấy thế thì siết chặt tay. Mọi người trong phim trường đồng loạt kinh ngạc, trợ lý lên tiếng nhắc nhở, đạo diễn, ngài hô dừng được rồi đấy. Đạo diễn hô lên, dừng. Kiều An Hảo lập tức ngồi dậy nói với Lục Cẩn Niên, cảnh quay vừa nãy là do tôi phát huy nhất thời. Tôi xin lỗi vì đã không nói trước với anh. Lục Cẩn Niên nghe vậy thì ngây ra, rồi siết tay run rẩy nghĩ, mình lại ảo tưởng một lần nữa rồi. Mặc dù biết rõ lần nào cũng chỉ là ảo tưởng của bản thân, nhưng mình lại một lần, rồi lại một lần đi kiểm tra điều đó, để rồi nhận được chỉ là thất vọng. Đạo diễn lên tiếng khen ngợi Kiều An Hảo, An Hảo, vừa nãy cô diễn tuyệt lắm, tôi cứ tưởng cô sẽ không thể bắt kịp trạng thái diễn của Lục tiên sinh, nhưng không ngờ cô chỉ diễn một lần là xong, đã thế lại còn diễn rất tuyệt nữa. Kiều An Hảo nghe vậy mỉm cười thầm nghĩ, diễn theo đúng tâm trạng của mình thì tất nhiên là phải tuyệt rồi, không ngờ một diễn viên mới như cô ta lại diễn hay như thế. Các nhân viên sau khi xem cô diễn đều bàn tán, hóa ra Lục Cẩn Niên nói cô ta dùng thực lực của mình để giành lấy vai diễn này là thật. Lâm Thi Ý hừ lạnh độc ác nghĩ, một diễn viên mới như cô mà dám ngăn cản tôi, cô có biết tôi đã phải nhẫn nhịn bao nhiêu năm rồi không? Tôi tuyệt đối sẽ không bỏ cuộc. Kiều An Hảo và Triệu Manh vào phòng thay đồ. Triệu Manh lấy giày cao gót trên kệ xuống cho Kiều An Hảo nói, tiếp theo là cảnh quay tranh cãi với Lục Cẩn Niên, do cậu phải đi giày cao gót, cho nên cảnh quay bị ngã sấp xuống phải cẩn thận một chút. Kiều An Hảo đáp, ra ngoài phim trường. Đạo diễn hô lên, quay. Kiều An Hảo lập tức chạy đến túm tay Lục Cẩn Niên nói, anh hãy nghe em giải thích. Lục Cẩn Niên hất tay cô nói, quá đủ rồi, tôi không muốn gặp cô nữa. Đúng lúc này, gót giày của Kiều An Hảo bị gãy, làm cô không giữ được thăng bằng ngã xuống bể bơi. Mọi người thấy thế đều hoảng hốt. Kiều. Lục Cẩn Niên giật mình nghĩ, cô ấy không biết bơi, thế rồi anh lập tức nhảy xuống bể bơi kéo cô lên. Nhân viên lúc này mới lấy lại tinh thần, hoảng hốt chạy đến nói, cô ấy ngã xuống nước rồi. Lục Cẩn Niên đưa Kiều An Hảo lên bờ, anh sờ mặt cô định cúi xuống hô hấp nhân tạo cho Kiều An Hảo, thì nghe thấy tiếng Kiều An Hảo lẩm bẩm, bởi vì em yêu anh, cho nên em mới làm những chuyện như thế, nếu em cam đoan sau này sẽ không làm như thế nữa, thì anh có tha thứ cho em hay không? Lục Cẩn Niên nghe cô nói thế thì giật mình. Đạo diễn nhìn chăm chú hai người đối diễn ra hiệu bảo với nhân viên, đừng dừng lại, tiếp tục quay. Lục Cẩn Niên nhận ra, vừa nãy chỉ là diễn xuất của cô ấy, chứ không phải một tai nạn ngoài ý muốn. Tại sao chỉ vì một cảnh quay mà em lại liều mạng như vậy? Rõ ràng là em không biết bơi, nếu anh không kịp thời cứu em lên thì... Anh siết chặt tay rồi đứng dậy. Đạo diễn chạy đến khen ngợi, tuyệt lắm, vô cùng tuyệt, cậu và Kiều An Hảo diễn quá tuyệt vời. Triệu Manh chạy đến đỡ Kiều An Hảo nói, Kiều cậu làm mình sợ chết khiếp, muốn diễn gì thì diễn, nhưng không thể xem nhẹ tính mạng của mình được. Kiều An Hảo nhíu mày đáp,
không phải là mình cố ý nhảy vào bể bơi, mà là đột nhiên gót giày bị gãy. Là mình mất thăng bằng nên mình mới ngã vào bể bơi. Triệu Manh trùm khăn cho Kiều An Hảo kinh ngạc hỏi, tại sao tự dưng gót giày lại bị gãy được, chẳng lẽ là có người muốn ám hại cậu? Phải rồi Kiều Kiều à, có lẽ lúc nãy cậu bị ngã xuống nước nên không biết, chứ mình thấy hình như không phải là Lục Cẩn Niên không quan tâm tới cậu. Lúc cậu ngã xuống nước thì anh ta, thông thường thì suy nghĩ đầu tiên của mọi người là sửng sốt, nhưng anh ta lại nhảy xuống cứu cậu, mà không có chút do dự nào. Kiều An Hảo ngạc nhiên nghĩ, thật sao anh ấy? Đúng lúc này Lục Cẩn Niên đi đến lạnh lùng trách cứ Kiều An Hảo, Kiều tiểu thư, lần sau cô có ý định diễn thêm cảnh gì thì hãy thông báo trước với tôi, đây là trường quay chứ không phải là vườn hoa của cô, không phải mọi người lúc nào cũng có thể xử lý kịp những lúc cô nổi hứng. Còn nữa, nếu cô có muốn chết thì đừng chết trong đoàn làm phim của tôi, giới giải trí điện ảnh này cũng không muốn có những vụ scandal chớt đuối. Khi đang quay phim như thế này đâu, Triệu Manh liền giải thích với Lục Cẩn Niên, Lục tiên sinh, không phải Kiều Kiều muốn rơi xuống nước, mà là giày của cô ấy bị ai đó cắt đứt, cô ấy sợ những cảnh quay trước sẽ bị hỏng, cho nên mới diễn như vậy. Kiều An Hảo xoay đầu đi. Lục Cẩn Niên nghe vậy thì nhíu mày rồi xoay người rời đi. Triệu Manh khó hiểu, thái độ gì thế? Lục Cẩn Niên sầm mặt đi đến nói với quản lý của mình, đưa đĩa thu hình của camera ở trường quay cho tôi xem. Quản lý đáp, vâng. Điện thoại gọi đến, quản lý nghe máy rồi đáp, đoàn phim đi hát karaoke, xin lỗi. Lục tiên sinh thường không tham gia những hoạt động như thế. Lâm Thi Ý tiểu thư, các cô chơi vui vẻ nhé. Bỗng Lục Cẩn Niên bảo, nói với họ là một lát nữa tôi sẽ đến. Quản lý nghe vậy thầm nghĩ, đúng là sáng nắng chiều mưa. Lục Cẩn Niên đến quán karaoke cả người tỏa khí đen, quản lý thầm kêu khóc, ngài đến đây để khủng bố tinh thần của mọi người, chứ đâu phải để ca hát. Lâm Thi Ý cầm mic đến chỗ Lục Cẩn Niên mời, Lục Cẩn Niên anh đừng ngồi một mình ở đây nữa, chúng ta cùng hát một bài nào. Lục Cẩn Niên liền bảo cô ta,